Mình phải nhanh chóng tìm người kết hôn, hy vọng hôm nay may mắn. Xin chào, có phải Lâm tiểu thư không? Tôi xin tự giới thiệu. Tôi tên là Tư Thông, lương tháng 2.000, không xe không nhà, mỗi tháng đưa cô 300 tệ. Vậy tôi đúng là không với tới rồi. Ý người là sao? Ngươi trèo cao nổi sao? Bản thân nghèo rớt mồng tơi cũng đành, trong nhà còn nuôi một lão già sắp ngủm. Muốn ta đi thay người nuôi của nợ này? Thật là cóc ghẻ mà đòi ăn thịt thiên nga. Biết điều thì cút xéo ngay. Trèo cao không nổi, mà vài năm nữa ngươi cũng là một lão già sắp ngủm thôi. Ngươi là cái thá gì? Sao hả? Như con cóc ghẻ vậy mà vẫn có thể nhìn chúng được hay sao? Nhưng mà hai người đúng là rất xứng đôi đấy. Đám hạ lưu này mãi mãi là hạ lưu. Đúng vậy, chúng ta đám hạ lưu xứng với đám hạ lưu. Mời ngươi cút nhanh đi. Con điên này dám ở đây tạt nước ta, không muốn sống ở Vạn Thành nữa sao? Đây là những gì ngươi nợ anh ta, ta thay ngươi trả rồi. Không cần cảm ơn, Cao gia chúng ta ở Vạn Thành cũng coi như có chút địa vị. Hai người hôm nay đắc tội ta rồi, chúng ta cứ chờ xem. Cao gia này quả thật có tiếng tăm. Ngươi thật sự không sợ bị trả thù sao? Thật lòng mà nói, hơi sợ. Người này tuy ăn mặc hơi lộn thuộm, nhưng nhìn vẫn có chút đẹp trai. Anh cũng đến đây xem mắt sao? Có muốn cân nhắc tôi không? Cô không đùa đấy chứ? Tôi chỉ là người giao đồ ăn thôi. Giao đồ ăn thì sao? Anh cứ nói có đồng ý hay không đi. Là cô ấy sao? Ánh mắt này thật sự rất giống. Này, tôi là con gái, đã chủ động thế này rồi, anh cũng nên nói gì đó chứ. Cho dù là từ chối cũng được. Được, tôi đồng ý. Thật sao? Tốt quá. Nhưng mà chúng ta phải nói rõ nhé. Tôi tìm là chồng hợp đồng, nửa năm sau phải giải ước. Nửa năm chắc là đủ rồi. Đợi kiếm đủ tiền, chữa khỏi bệnh cho ông ngoại là có thể rời khỏi Lâm gia rồi. Chào anh, tôi tên là Lâm Vãn Vãn. Cố Thanh. Lâm Vãn Vãn sắp kết hôn với người khác rồi. Lâm Duyệt Duyệt, em gái Lâm Vãn Vãn. Còn ve vãn với loại người không ra gì này. Tôi thấy cô đúng là ngựa quen đường cũ. Lâm Duyệt Duyệt, chính thức giới thiệu với cô, đây là chồng tôi, anh rể của cô, Cố Thanh. Chúng tôi đã kết hôn rồi. Chồng Lâm Vãn Vãn, cô chắc không định dựa vào việc giả vờ làm vợ chồng với người khác để đào hôn đó chứ. Tôi khuyên cô nên bỏ cái ý định đó đi. Vương tổng ở Vạn Thành là người nói một là một, hai là hai. Ông ấy nói muốn cưới cô thì cô trốn không thoát đâu. Không tin ông xã. Người đàn bà này còn thật sự đi tìm người kết hôn rồi. Lúc đó Vương tổng trách tội xuống, 50 triệu sắp tới tay chẳng phải bay mất rồi sao? Không được, nhất định phải gả cho Vương tổng. Lâm Vãn Vãn, nhà đã tìm cho cô một mối hôn sự tốt như vậy, cô không đi mà lại ở cùng với tên giao hàng này. Ta nói cho cô biết, tranh thủ ly hôn đi, nếu không cô sẽ không có kết quả tốt đâu. Tôi không thể nào ly hôn được. Cô với mẹ cô làm trái lương tâm kiếm tiền, Vương tổng tốt như vậy, tự cô đi mà gả. Đồ con hoang này. Không thể nói như vậy được. Vợ tôi trời sinh đã đẹp là vì gen tốt, còn cô là em gái ruột của cô ấy, sao lại trông xấu xí thế kia? May mà không di truyền gen của nhà các cô, nếu không thì phiền phức lắm. Lâm Vãn Vãn, ta nói cho cô biết, ngoan ngoãn ly hôn cho ta, đừng có rượu mời không uống, muốn uống rượu phạt. Tôi có phải gây phiền phức cho cô rồi không? Xin lỗi anh, tôi không nên kéo anh vào chuyện nhà của tôi. Không sao, có tôi ở đây. Nhanh lên. Quản lý Ngô, tổng giám đốc tập đoàn hôm nay sẽ đến thị sát. Tất cả mọi người chú ý cho tôi đấy. Lý Mai, bạn của Lâm Vãn Vãn. Vãn Vãn, em sao vậy?
Sáng nay lại chưa ăn gì phải không? Không sao, làm việc xong sẽ ăn sau. Không biết vị lãnh đạo lớn này đang nổi cơn điên gì nữa. Sáng sớm đã đến thị sát khách sạn của chúng ta. Ông chủ lớn là ai vậy? Cô không biết sao? Khách sạn của chúng ta là khách sạn trực thuộc của tập đoàn Nhất Tâm. Ông chủ lớn chắc chắn là thiếu gia Cố Thanh Trạc rồi. Lại là anh ta. Mấy ngày nay nghe tên anh ta mãi đến nhàm tai rồi. Xếp hàng. Nhanh lên, mau đi. Cố tổng đích thân chỉ đạo. Khách sạn chúng tôi rất vinh hạnh. Sao lại giống Cố Thanh thế nhỉ? Vãn Vãn. Vãn Vãn. Chuyện gì thế này? Lâm Vãn Vãn, mau dậy đi, tránh ra. Còn ngây ra đó làm gì? Gọi xe cấp cứu đi. Nhân viên của tập đoàn Nhất Tâm tuyệt đối không cho phép xảy ra bất cứ chuyện gì trong quá trình làm việc. Vâng. Tôi đây là Vãn Vãn, muội tỉnh rồi. Muội vừa rồi làm ta sợ quá đi mất. Muội không biết đâu, muội vừa rồi bị hạ đường huyết ngất xỉu, làm mọi người sợ hết hồn. Cảm ơn tỷ đã đưa muội đến bệnh viện. Lý Mai, đâu phải ta, là Cố tổng, là Cố tổng đích thân bế muội lên xe cấp cứu, còn dặn dò ta nhất định phải chăm sóc muội thật tốt. Cố tổng? Cố tổng nào chứ? Con bé này có phải sốt đến hồ đồ rồi không? Chính là vị thiếu gia Vạn Thành kia, Cố Thanh Trạc. Là hắn sao? Vãn Vãn, có phải muội có quan hệ thân thiết với Cố tổng đó không? Lúc muội ngất xỉu, hắn rất lo lắng cho muội. Không có đâu, chúng tôi chưa từng gặp nhau. Nghe nói Cố Thanh Trạc gọi Vương tổng là thúc thúc. Chẳng lẽ tưởng ta là thầm thầm tương lai của hắn nên mới quan tâm ta như vậy sao? Vãn Vãn, Vãn Vãn. Cố Thanh, sao huynh lại đến đây? Muội không sao chứ? Muội không sao. Vãn Vãn. Hắn là... Huynh ấy là chồng của ta là chồng cô ấy. Đầu óc Lâm Vãn Vãn này bị lừa đá rồi. Bỏ Vương tổng, Cố tổng, lại đi tìm tên nghèo kiết xác này. Vãn Vãn, sau này muội nhất định phải tự chăm sóc bản thân cho tốt. Nếu lại xảy ra chuyện như vậy nữa, ta sẽ thật sự nổi giận đấy. Được rồi, sau này sẽ không như vậy nữa. Kiếm tiền là việc của đàn ông. Xin lỗi, hai người cứ tiếp tục. Đây chẳng phải là cái tên hôm nọ mua xe điện của ta sao? Tôi nhầm phòng rồi, tạm biệt. Không cần để ý đến hắn. Mới ngày thứ hai sau khi cưới mà người ta đã ngất xỉu rồi. Cố tổng, ngài cũng phải chú ý sức khỏe đấy. Bớt nói nhảm với ta. Ta đã nói với cậu rồi, chúng ta là kết hôn giả, còn ngủ riêng giường nữa. Lần sau có chuyện này thì cậu biết là được rồi. Nhất định không được để mẹ ta biết. Yên tâm Cố tổng, tuy ta là người phu nhân phái đến chăm sóc ngài, nhưng lòng ta hướng về phía ngài. Chuyện ta bảo ngươi điều tra thế nào rồi? Lâm Vãn Vãn xuất thân từ chi thứ của Lâm gia. Mẹ ruột mất từ khi nàng còn rất nhỏ. Sau đó cha ruột của nàng lập tức cưới thêm mẹ kế. Nàng ngoài việc ở khách sạn làm phục vụ ra, mỗi ngày còn phải làm thêm 4 năm công việc bán thời gian. Còn về việc tại sao lại cố gắng như vậy, hình như là vì còn có ông ngoại đang chờ tiền phẫu thuật. Người nói Lâm gia này ở Vạn Thành cũng coi như có chút danh tiếng. Sao lại đến cả tiền phẫu thuật của ông cụ cũng không lo nổi? E là không muốn lo rồi. Người cha vô dụng và mẹ kế của cô ta sớm đã mặc kệ sinh tử của cô ta rồi, chỉ muốn nuôi dưỡng đứa em gái cùng cha khác mẹ, Lâm Duyệt Duyệt. Còn nữa, danh tiếng của Lâm Vãn Vãn hình như không được tốt lắm. Cụ thể vẫn chưa điều tra rõ. Bớt nói bậy bạ. Cậu xem Lâm Vãn Vãn có phải loại người đó không? Cậu chỉ cần giúp tôi điều tra rõ cô ta rốt cuộc có phải người phụ nữ năm đó hay không là được. Không còn cách nào khác. Ai bảo Cố tổng của tôi si tình như vậy chứ? Còn nữa, cậu giúp tôi điều tra thêm, rốt cuộc là ai muốn ép cưới cô ấy. Cứ làm theo lẽ thường. Trước khi điều tra rõ thân thế của cô ấy, tôi không muốn có ai quấy rầy hai chúng tôi.
Vậy bệnh của ông ngoại cô ấy, chuyện này tôi tự có sắp xếp. Đi. Ông ngoại làm sao vậy? Lên xe nói, nào. Còn nhóc này, tôi còn trị không được cô nữa sao? Còn nhìn cái gì, mau lái xe đi. Vương thúc đối với hai mẹ con ta rất quan tâm. Văn phòng Cố Thanh Trạc, hôm nay là ngày đại hỷ của ông ấy. Cố phu nhân, mẹ Cố Thanh Trạc nên đến chúc mừng. Đúng. Nói chính xác thì đây là lần thứ 6 Vương thúc làm đại hỷ rồi. Không biết cô gái nào lại không sáng mắt gả cho Diêm Vương sống này. Có thể sống đến năm sau hay không còn chưa chắc đâu. Sao con lại nói Vương thúc như vậy? Thôi bỏ đi. Nghe nói dạo này con thường xuyên không có ở công ty. Con bận gì vậy? Cố tổng. Phu nhân, bà ở đây sao? Là hết ầm ĩ trong công ty. Đây là thư ký mà con tìm được sao? Không có quy tắc. Cậu ra ngoài trước đi. Nhưng mà có chuyện gì thì lát nữa nói. Ra ngoài. Cô dâu của ta quả nhiên tươi tắn. Các người dùng thuốc gì? Đừng có làm người ta trở nên ngốc đấy. Vương tổng của tôi. Ngài nói gì vậy? Đây chính là con gái ruột của chúng tôi. Nếu không phải nó nhất thời nghĩ quẩn, chúng tôi cũng sẽ không trói nó đến trước mặt ngài. Được, làm tốt lắm. Đợi cô ấy tỉnh lại thì làm đám cưới. Vậy Vương tổng, đợi nó tỉnh, chúng tôi sẽ báo cho ngài. Tôi và cô dâu của tôi lần đầu gặp mặt, trước khi làm đám cưới cũng phải vun đắp tình cảm chứ. Vâng, ngài nói đúng. Vậy ngài cứ tự nhiên. Chúng tôi xin phép không quấy rầy nữa. Đi. Thôi bỏ đi. Nếu con không muốn đi thì mẹ tự đi. Mẹ, đi thong thả nhé. Cố tổng, không hay rồi, có chuyện lớn rồi. Lại sao nữa? Tôi đã nói với cậu rồi, khi có mẹ tôi ở đây thì cậu đừng hấp tấp như vậy. Bà ấy đã không chỉ một lần bảo tôi đổi thư ký rồi. Cố tổng, tôi rất trung thành với ngài. Ngài không tăng lương cho tôi. Nói nhanh lên, công ty xảy ra chuyện gì rồi? Không phải công ty mà là vợ ngài. Vãn Vãn, sao cậu không nói sớm? Rốt cuộc là sao? Nói, người phụ nữ mà Vương tổng muốn cưới là Lâm Vãn Vãn. Cái gì? Đừng sợ, anh là chồng tương lai tốt của em mà. Sẽ không làm hại em đâu. Vội vàng thế, là muốn nói những lời ngọt ngào với anh sao? Anh sẽ giúp em cởi trói. Xin anh, cho tôi về nhà. Không được. Đừng vội. Chúng ta làm xong đám cưới thì anh sẽ đưa em về nhà. Tôi đã kết hôn rồi. Tôi không thể kết hôn với anh được. Cái gì? Ai dám cắm sừng? Vương Đức Phát này chứ. Được lắm. Lâm gia các người cấu kết lại lừa ta. Không phải, là Lệ bọn họ lừa anh. Tôi chưa từng đồng ý. Cô có đồng ý hay không không quan trọng. Tôi đồng ý hay không mới quan trọng. Đã kết hôn càng tốt. Lão Vương ta thích đàn bà có chồng. Còn tên chồng xui xẻo của cô, ta sẽ cho hắn biến mất. Nhưng trước đó ta phải dạy dỗ cô cho ra trò. Ta lấy mạng ngươi. Lão Tôn, xử lý người bên ngoài đi. Vâng. Cố Thanh Trạc, cậu điên rồi. Vương thúc, cháu thấy là thúc điên rồi mới đúng. Đàn bà của tôi mà thúc cũng dám động vào. Được lắm. Cậu còn biết ta là thúc cậu sao? Ta là người nhìn cậu lớn lên đấy. Nếu không phải ta giúp ba cậu thì cậu làm sao có được ngày hôm nay. Giờ lại vì một người đàn bà mà dám bất kính với ta như vậy. Ngươi cứ đợi đấy. Vương thúc sao vậy? Muốn dùng luật giang hồ để trả thù tôi ngay bây giờ sao? Hôm nay tôi sẽ dùng luật giang hồ để dạy dỗ ngươi. Ngươi dám
Ông đừng đi tới đi lui nữa. Chẳng lẽ ông vẫn còn lo lắng cho đứa con gái rượu của ông sao? Chẳng phải tôi lo lắng nó không chịu hợp tác sao? Lỡ như Vương Tổng biết được nó đã kết hôn rồi, sau này trách tội xuống thì làm sao? Vương Tổng này ông còn không biết sao? Hắn ta chính là một lão già biến thái. Tôi thấy biết đâu hắn ta biết Lâm Vãn Vãn đã kết hôn rồi, trong lòng còn vui mừng hơn ấy chứ. Điều chúng ta cần cân nhắc bây giờ là sau này làm thế nào để kiếm được nhiều lợi ích từ hắn hơn, hiểu không? Chuyện gì vậy? Hỏng rồi. Chắc chắn là con nhỏ đó đã làm Vương Tổng bị thương rồi. Vãn Vãn. Đầu vẫn còn hơi choáng váng. Không sao, bác sĩ nói rồi, đây là di chứng sau khi bị đánh thuốc mê, nghỉ ngơi 2 ngày là khỏi. Cậu vẫn chưa nói cho tôi biết là cậu cứu tôi sao? Thật ra hình như lúc đó cô ấy đã nhìn thấy mình rồi. Rốt cuộc phải nói thế nào thì cô ấy mới không nghi ngờ. Thật ra là tôi đã cứu cô. Cậu là ai? Cứ gọi tôi Tiểu Tôn là được rồi. Tôi với Cố Thanh là bạn tốt, biết hai người đã kết hôn nên mới ra tay nghĩa hiệp cứu cô. Đúng, Tiểu Tôn là bạn tôi, quên giới thiệu với cô rồi. Cảm ơn cậu nhé, Tiểu Tôn. Cậu không phải là cái người đại gia hét giá trên trời đó sao? Đúng rồi. Nào, ngồi đi. Cô xem đó, bình thường vẫn phải kết bạn với mấy người giàu có này, nhiều lợi ích lắm. Đúng vậy, quan trọng là con người Cố Thanh rất tốt. Hỏng rồi, hỏng rồi. Ông ngoại tôi, bọn họ nhất định sẽ đi làm khó ông ấy. Cô yên tâm, ông ngoại cô bây giờ đang ở phòng bệnh VIP của bệnh viện Nhất Tâm. Đợi khi nào cô khỏe hơn một chút, tôi sẽ đi cùng cô thăm ông ấy. Bây giờ tôi đang ở phòng VIP của tập đoàn Nhất Tâm. Đúng vậy. Cố Thanh, mau làm thủ tục xuất viện đi. Tôi không sao rồi, chúng ta mau về nhà thôi. Ông ngoại tôi sau này còn không biết tốn bao nhiêu tiền nữa. Lâm tiểu thư, cô cứ yên tâm đi. Dù cô có ở đây 1 năm cũng sẽ không mất tiền đâu. Tại sao? Chuyện là vì tôi nhiều tiền, tiêu không hết. Đúng vậy, chút tiền này đối với cậu ta mà nói chỉ như là tưới nước thôi mà, chuyện nhỏ. Được, cảm ơn cậu nhé, Tiểu Tôn. Sau này tôi mà có tiền, tôi nhất định sẽ trả lại cho cậu. Chúng ta không phải đi ăn sao? Sao lại đến đây? Em không phải luôn nói thích trang sức sao? Anh định tặng em một món quà, coi như chúc mừng em vào được Nhất Tâm. Nhưng mà đồ ở Kim Ngọc Bách Hóa đều khá đắt đỏ. Không sao, em cứ xem trước đi. Đúng rồi, Vãn Vãn, anh hình như chưa từng thấy em đeo trang sức bao giờ. Có phải em có món trang sức nào đó rất quý giá, không nỡ đeo không? Trước đây mẹ tôi có để lại cho tôi một cái, nhưng tôi đã vô tình làm mất nó. Vì vậy từ đó về sau tôi không bao giờ đeo nữa. Mất rồi sao? Lẽ nào cô ấy thật sự có liên quan đến sợi dây chuyền đó? Vậy món quà anh tặng em, hy vọng em thích. Nhất định rồi. Đi, chúng ta xem thử. Đồ ở đây mắc lắm. Không sao, tôi đã nói rồi mà. Kim Ngọc Bách Hóa hôm nay sao toàn mùi nghèo nàn thế này? Hóa ra là có 2 con chó hoang đang xin ăn ở đây. Anh xem, em đã nói rồi mà, hôm nay đừng đến đây. Cái kim ngọc này thật xui xẻo. Lâm Duyệt Duyệt, mấy ngày không gặp lại bám lấy tên ngốc nào rồi hả? Ngươi nói ai là tên ngốc hả? Ngươi ra ngoài hỏi thử xem, cả Vạn Thành này ai mà không biết Cao thiếu gia ta chứ? Cao thiếu gia? 2 tên nghèo hèn này làm sao có thể biết người được chứ? Đúng rồi, đây là người chị gái vô dụng của tôi. Còn hắn ta thì chỉ là một tên giao hàng hôi hám. Cô ta là người hồi đại học quan hệ nam nữ lăng nhăng bị đuổi học đó hả?
Trông cũng được đấy. Thích câu dẫn người khác như vậy, chi bằng để thiếu gia ta đây sướng một chút chứ hả? Miệng mày nói chuyện sạch sẽ chút đi. Tôi là chồng cô ấy, một tên giao hàng hôi hám như ngươi. Tin hay không một cú điện thoại của ta là tay ngươi sẽ mất đấy. Ta lần đầu tiên nghe nói Cao gia có năng lực lớn như vậy đấy. Sao nào? Sợ rồi chứ gì. Bây giờ hai người chui qua hắn ta đây, chuyện này coi như xong. Cao gia Vạn Thành ta nói một là một, hai là hai, tuyệt đối sẽ không làm khó hai con chó hoang các ngươi đâu. Cao gia nói một là một, hai là hai. Sao ta nghe nói Cao gia ở Vạn Thành này vẫn luôn là người đứng thứ hai? Ngươi nói bậy bạ gì đó? Rõ ràng là Cao gia chúng ta không muốn tranh thôi. Cao thiếu gia không cần thiết phải tức giận vì hai người bọn họ. Cao thiếu gia, ngài tới rồi, chúng tôi vừa nhập về một lô hàng mới, đang chờ ngài thẩm định đấy. Không vội. Kim Ngọc Bách Hóa các ngươi làm ăn kiểu gì vậy? Loại người nghèo kiết xác này cũng xứng đứng trước mặt ta sao? Chướng mắt ta quá. Đúng đó, nếu hai người họ không đi, ta sẽ không có tâm trạng mua trang sức đâu. Mời hai vị rời khỏi đây, nếu không tôi sẽ gọi bảo vệ đấy. Dựa vào đâu chứ, chúng tôi cũng là khách hàng mà. Chỗ các người làm ăn kiểu gì vậy, phân biệt đối xử như thế sao? Xin lỗi, Kim Ngọc Bách Hóa không hoan nghênh những vị khách không mua hàng, mà chỉ gây rối. Ai nói chúng tôi không mua hàng chứ? Người phân biệt đối xử như vậy, tôi có thể báo cảnh sát đấy. Ngươi Vãn Vãn, xem có thích gì không? Ta mua cho nàng. Cố tỏ ra vẻ ta đây giàu sang. Chỗ này, bất cứ thứ gì tầm thường đều không phải thứ mà các người có thể mua được. Đây chính là người bạn trai tuyệt vời trong truyền thuyết đấy sao? Cho dù không mua gì, cảm giác này cũng khá tốt. Thích không? Tôi chỉ cảm thấy kiểu dáng thiết kế rất mới lạ, nhưng mà quá đắt. Không tiền mà bày đặt làm chuyên gia gì chứ. Gói cái đó lại cho tôi. Tiểu thư thật tinh mắt. Không sao, chúng ta qua bên kia xem. Cái này cũng không tệ. Tuy không phải hàng hiệu, nhưng thiết kế rất khéo léo. Hơn nữa, giá cả cũng không đắt. Thích không? Gói cả cái này cho tôi nữa. Được. Dựa vào đâu chứ? Cái này là tôi nhìn thấy trước. Cái gì mà cô thấy trước với không trước? Cô có tiền thì lấy ra đây. Đúng đó, Duyệt Duyệt. Đây là thẻ của tôi. Muốn mua gì cứ quẹt thoải mái. Cao thiếu gia, thật ra chúng tôi mới nhập về một mẫu thiết kế mới nhất của Cố tổng Thanh tiểu thư, độc nhất vô nhị. Mời ngài xem. Quả không hổ danh là nhà thiết kế chính của tập đoàn Nhất Tâm. Cố tổng Thanh, thật sự rất đẹp. Thích không? Xin lỗi, cái này 5 triệu. Vậy thì cái này cũng... Chờ đã. 5 triệu. Tôi không nghe nhầm chứ? Cao thiếu, không phải nó đẹp sao? Tôi không thể mất mặt trước hai đứa nhà quê này được. Không được, cái này quá đắt. Ông già lại khóa thẻ của tôi mất. Nếu hai vị không mua thì tôi mua đấy nhé. Gói cái này lại. Cậu điên rồi sao, đồ nghèo kiết xác. Cố Thanh, cậu... Tôi không nói đùa đâu. Gói lại. Hỏng rồi, để diễn cho giống. Mình còn không mang theo thẻ. Cái đó, Vãn Vãn, em đợi tôi một chút, tôi đi gọi điện thoại. Lão Tôn, tôi nhớ chúng ta hình như đang bàn về việc mua lại Kim Ngọc Bách Hóa. Cậu mua nó lại cho tôi ngay lập tức, ngay bây giờ. Lão đại, chúng ta còn đang thương lượng mà. Bây giờ mua sẽ lỗ không ít đâu. Anh chắc chứ? Tôi chỉ cho cậu 5 phút. Đúng rồi, cậu nói với người phụ trách bên đó. Lâm Vãn Vãn, tên chồng vô dụng của cô sẽ không phải diễn xong rồi bỏ mặc cô một mình ở đây chứ? Tôi về rồi. Cậu còn biết đường về sao? Nếu hắn ta có thể gom đủ 5 triệu này, tôi sẽ lai sờ chim trồng cây chuối. Đây là cậu nói đấy nhé. Khiến em lo lắng rồi. Vị tiên sinh này, nếu anh không có tiền mà còn ở đây gây rối, tôi sẽ gọi bảo vệ. Cố tiên sinh, tôi là tổng giám đốc ở đây. Họ Lưu, để ngài và phu nhân đợi lâu rồi. Tổng giám đốc, sao ngài lại đến đây? Ở đây có hai người, không có tiền mà còn muốn. Cầm miệng, Cố tiên sinh là khách quý của chúng ta. Cô mau thu dọn đồ đạc đi, cút cho khuất mắt tôi. Tổng giám đốc Lưu, tôi nói này tổng giám đốc Lưu, anh bày trò gì thế này? Cao thiếu gia, xin anh đừng làm loạn nữa. Cố tiên sinh, sau này phu nhân nhìn chúng món đồ nào
đều có thể lấy tùy ý. Tôi từng giúp ông chủ của họ một việc nhỏ. Lúc này họ đang tìm cơ hội báo đáp tôi đấy. Ý gì đây? Lão Lưu, Cao gia chúng tôi cũng có cổ phần của Kim Ngọc Bách Hóa. Anh làm việc như vậy e là không ổn lắm đâu. Cao thiếu gia, nếu Cao gia có vấn đề gì có thể trực tiếp nói trong hội đồng quản trị. Tổng giám đốc Lưu, tôi nhớ Kim Ngọc Bách Hóa của chúng ta luôn đi theo con đường cao cấp thượng lưu. Cao gia bọn họ ở Vạn Thành vẫn chưa tính là thượng lưu đâu. Hay là đừng để họ tiếp tục làm cổ đông nữa. Anh thấy sao? Cố tiên sinh nói đúng. Tôi sẽ bắt tay vào việc thu hồi cổ phần của Cao gia, để Kim Ngọc và Cao gia hoàn toàn không còn quan hệ gì nữa. Anh nói cái gì? Lão Lưu, anh không muốn làm tổng giám đốc nữa sao? Đúng đó, làm tổng giám đốc kiểu gì vậy? Tôi nói cho anh biết, đắc tội với Cao gia thì anh đừng hòng sống yên ổn ở Vạn Thành. Ai sống không yên ổn còn chưa chắc đâu. Cố tiên sinh, nếu ngài và phu nhân ưng ý chiếc vòng cổ này, tôi sẽ gói lại cho ngài ngay. Được, các người cứ chờ xem. Lâm Vãn Vãn, Cao thiếu, chỉ giúp một việc nhỏ mà đã lấy được món trang sức 5 triệu. Làm sao có thể như vậy được? Chẳng lẽ mình gặp phải cái kịch bản phú nhị đại già nghèo tiếp cận mình sao? Vãn Vãn, em cầm giúp anh. Anh đi lấy xe. Được. Vãn Vãn, lên xe. Cố thiếu gia, tôi đã nói rồi, xe gì mới xứng với cậu. Nhìn cũng đẹp đôi đấy chứ. Không sao. Còn chuyện gì nữa sao? Tôi đã nói rồi, cứ chờ đấy. Tôi chưa đồng ý cho các người đi đâu. Không sao. Anh để cô ấy đi rồi. Tôi chơi với các anh. Sao hả? Muốn anh hùng thiếu mỹ nhân sao? Hôm nay ai cũng đừng hòng đi. Dám để tôi mất mặt trước mặt phụ nữ. Muốn đi cũng được thôi. Để cô ấy bầu bạn với ta một lát, phục vụ ta thoải mái đã. Ta nghe Duyệt Duyệt nói rồi, bề ngoài trông cô ta thanh thuần, thật ra chỉ là đồ hư hỏng thôi. Dám đánh ta, mau xông lên xử hắn cho ta. Các ngươi làm gì vậy? Cố Thanh, cẩn thận, ngươi tránh ra. Cố Thanh, Vãn Vãn, Vãn Vãn, đừng đánh nữa. Đừng đánh nữa. Cố Thanh. Cái gì? Đừng đánh nữa. Đi thôi. Vãn Vãn, anh không sao chứ? Tôi không sao. Thân hình của Cố Thanh này hoàn toàn có thể làm người mẫu được rồi. Xin lỗi, tôi có làm anh đau không? Không sao đâu. Không vấn đề gì. Sao mặt cô đỏ thế? Không có. Lâm Vãn Vãn, xấu hổ quá đi mất. Tôi còn tưởng cô bị ốm chứ. Sao vậy? Có tâm sự gì sao? Cố Thanh, tôi có chuyện muốn hỏi anh. Chuyện gì? Anh có phải là công tử nhà giàu bỏ trốn đến đây trải nghiệm cuộc sống và lừa tôi không? Cô bé ngốc, nếu tôi mà là công tử nhà giàu thật thì hôm nay tôi chẳng mua hết Kim Ngọc Bách Hóa tặng cho cô rồi. Nhưng hôm nay tôi thấy tổng giám đốc Lưu đối với anh răm rắp nghe lời. Ông ta nói anh là ông chủ lớn của Kim Ngọc Bách Hóa, tôi đều tin hết. Thôi bỏ đi. Ai bảo cô là vợ tôi chứ? Vậy tôi nói cho cô biết, thật ra thì tôi đã cứu mạng ông chủ của họ. Quá trình vô cùng gian nan. Tôi không nói chi tiết với cô, thật ra cũng là vì sợ cô lo lắng. Cô nghĩ mà xem, đó chính là mạng của ông chủ Kim Ngọc Bách Hóa đó. Phải đáng giá bao nhiêu chứ? Chúng ta chỉ lấy của ông ta một món trang sức, ông ta cũng bằng lòng mà. Vậy cũng đúng. Tôi đeo cho cô nhé.
Thích không? Thích lắm. Cảm ơn anh, Cố Thanh. Vừa rồi thật ngại quá. Tôi đã hiểu lầm anh. Tôi còn tưởng anh làm chuyện gì phạm pháp nữa chứ. Đáng yêu thật. Dễ dụ thật. Nào, mọi người hãy dừng công việc lại một chút. Hôm nay là ngày đầu tiên Lâm Vãn Vãn đến. Chúng ta theo lệ cũ, tối nay liên hoan. Địa điểm chọn là khách sạn Sơn Hải. Khách sạn Sơn Hải? Đó chẳng phải là khách sạn 5 sao sao? Không phải cô trả tiền thì sợ gì? Tôi thấy Lâm chủ quản muốn dằn mặt Lâm Vãn Vãn đấy. Nhưng mà nhìn sợi dây chuyền 5 triệu của cô ấy, chắc là không thiếu tiền đâu. Chúng ta cứ chặt chém cô ta một bữa ra trò. Lão Tôn, tối nay Lâm Vãn Vãn có buổi liên hoan. Điều tra giúp tôi địa điểm ở đâu. Nhân tiện giúp tôi từ chối tất cả các cuộc gặp hôm nay. Lâm Vãn Vãn, tôi biết ngay. Rồi sẽ có ngày cô nghĩ thông. Giờ mới chịu tới tìm ta. Quản lý Ngô, hôm nay tôi tới đây ăn cơm. Anh giữ thể diện cho mình chút đi. Cô cũng từng làm việc ở đây mà. Cơm ở đây cô ăn nổi sao? Ta biết rồi. Bám được đại gia nào rồi sao? 1 tháng hắn cho cô bao nhiêu tiền? Anh nói chuyện sạch sẽ chút đi. Anh đê tiện vậy, mẹ anh có biết không? Tôi chỉ là đổi công việc mới thôi. Hôm nay phòng ban tới đây liên hoan thôi. Chỉ với cái bằng tốt nghiệp phổ thông của cô thì tìm được việc gì hay ho chứ? Chắc là làm cái nghề phục vụ người ta chứ gì. Dây chuyền của cô sáng lấp lánh thật đấy. Kim chủ nào tặng cho cô đấy? Chắc được kha khá tiền nhỉ. Ta cũng có thể cho cô tiền. Cô cũng hầu hạ ta đi. Còn như vậy nữa tôi báo cảnh sát đấy. Cô nghĩ tôi sợ cô báo cảnh sát sao? Con nhỏ này. Quản lý Ngô, xem ra anh rất hứng thú với cô ta nhỉ. Có cần tôi giúp anh một tay không? Thêm một chai rượu đắt nhất của các cô nữa. Vâng. Tiệc chào mừng nhân viên mới của tập đoàn Nhất Tâm sang trọng quá. Chắc tốn nhiều tiền lắm. Bàn tiệc này chắc bằng lương cả năm của tôi. Không lẽ lại bắt chúng ta chia tiền chứ? Sợ gì chứ? Lâm chủ quản tổ chức mà. Không cần chúng ta trả đâu. Mấy người cũng không chịu động não. Lâm chủ quản chọn chỗ này làm gì chứ? Có trò hay để xem rồi. Nào, chúng ta cạn ly. Chào mừng đồng nghiệp mới. Cảm ơn mọi người. Sau này xin giúp đỡ nhiều hơn. Lâm Vãn Vãn, hôm nay là tiệc chào mừng nhân viên mới. Mọi người đều đã kính cô một ly rồi. Không cần đáp lễ lại sao? Vậy tôi kính mọi người một ly. Khoan đã, cô kính ai vậy? Đúng vậy. Làm gì có ai qua loa như cô chứ? Cái này rõ ràng là không coi chúng tôi ra gì mà. Xin lỗi, tôi không uống được nhiều lắm. Vì mọi người đã yêu cầu như vậy rồi thì cô cứ làm theo đi. Lâm chủ quản, vậy tôi kính cô một ly trước. Lâm chủ quản, khác với chúng tôi đấy. Cô phải kính cô ấy 3 ly. Đúng vậy. Uống đi. Được rồi, cô rất biết điều đấy. Mau đi kính các vị tiền bối khác đi. Sau này họ nhất định sẽ chăm sóc cô thật tốt. Tôi kính cô một ly. Chào cô, tối nay tiêu hết tổng cộng là 38 vạn 8. Cộng thêm phí phục vụ tổng cộng là 40 vạn chẵn. Cho hỏi thanh toán thế nào? Ai mời thì cô tìm người đó. Tôi mời. Hôm nay là tiệc chào mừng nhân viên mới. Cô là người mới, không phải nên mời các vị tiền bối một bữa sao? Không phải là công ty hoặc phòng ban chi trả sao? Công ty chi? Cô đã làm gì cho công ty mà công ty phải bỏ ra nhiều tiền như vậy cho cô? Hôm nay tôi đang giúp cô lấy lòng người ta đấy. Qua vài hôm nữa, cuộc thi thiết kế trang sức sắp bắt đầu rồi. Đáng lẽ ra cô không có tư cách tham gia. Hôm nay cô hãy mời mọi người một bữa thịnh soạn. Mọi người ăn vui vẻ thì 3 người họ còn có thể dẫn dắt cô. Lâm chủ quản, cô làm vậy chẳng phải là làm khó chúng tôi. Cô ta còn chưa tốt nghiệp đại học thì dẫn dắt kiểu gì? Tôi không thể dẫn dắt được đâu. Lâm chủ quản đã lên tiếng rồi. Chúng ta nên giúp thì vẫn phải giúp.
Hơn nữa, người ta Lâm Vãn Vãn mời chúng ta ăn một bữa đắt đỏ như vậy, chúng ta cũng phải đáp lại chứ. Đúng vậy. Nhưng mà Lâm Vãn Vãn, chắc cô không định quỵt nợ đấy chứ. Nhưng mà tôi thấy cô cũng không giống người nghèo. Xét cho cùng thì một sợi dây chuyền của cô cũng tới 5 triệu đấy. Cái gì? Lâm Vãn Vãn này lại có trang sức đắt đỏ như vậy sao? Lần trước mình hỏi cô ta có phải gian díu với Cố Thanh Trạc không, cô ta lại còn giả vờ lừa mình là không quen biết. Lâm Vãn Vãn, cô không thành thật với tôi thì đừng trách tôi không coi cô là bạn nữa. Vãn Vãn, tình hình kinh tế của cô thế nào? Tôi là người rõ nhất. Cô nói là cô mời cơm, sao lại dẫn người ta đến đây? Không phải cô định ăn chùa đấy chứ? Ăn chùa là phải đi tù đấy. Mọi người, hay là giúp cô ấy góp tiền đi. Đồng nghiệp cũ của cô đối xử với cô tốt thật đấy, nhưng mà góp thì không thể góp được. Lâm Vãn Vãn dẫn chúng tôi đến đây, không thể nào lại còn muốn chúng tôi giúp cô ta trả tiền chứ. Cô còn từng làm phục vụ ở khách sạn nữa cơ mà. Một tháng mấy nghìn tệ, làm sao mua nổi sợi dây chuyền 5 triệu? Tôi đã nói rồi mà, trẻ như vậy sao có thể tự mua nổi chứ? Hơn nữa rõ ràng là chỉ có bằng cấp 3, vậy mà lại có thể vào phòng thiết kế trang sức của tập đoàn Nhất Tâm chúng ta. Điều này có nghĩa là gì? Chắc mọi người không phải không hiểu chứ. Vãn Vãn, sao cô có thể làm như vậy chứ? Trước đây quản lý Ngô đã nói với chúng ta rồi, nói là cô hay đi ngủ với người ta. Cô nói bậy. Được rồi, chúng tôi không có thời gian ở đây dây dưa với cô đâu, mau thanh toán đi. Lâm Duyệt Duyệt, cô nhất định phải tuyệt tình như vậy sao? Chị gái tốt của tôi, cô hiểu lầm tôi rồi. Bữa ăn này tôi cũng không phải là không thể thanh toán giúp cô, nhưng nếu như vậy thì những đồng nghiệp này của chúng ta sau này có thể không có cách nào hòa thuận với cô được. Biết người biết mặt không biết lòng. Lâm Duyệt Duyệt, cô quả nhiên vẫn muốn hãm hại tôi. Nếu không thanh toán thì cô ta sẽ có lý do đuổi việc mình, nhưng mình nào có nhiều tiền đến vậy. Mau trả tiền đi, chúng tôi còn phải quay về sửa bản thiết kế. Không có tiền, đeo trang sức 5 triệu, còn định quỵt nợ sao? Mặt dày thế này tôi mới thấy lần đầu. Lâm Vãn Vãn, cô mà như vậy thì đừng trách tôi vô tình. Tôi cũng chỉ vì công việc. Quản lý Ngô, có người muốn ăn quỵt. Ai? Ai ở đây ăn quỵt đấy? Là cô ta. Lâm Vãn Vãn, tôi đã nói làm sao cô có tiền ăn uống ở khách sạn, thì ra là định ăn quỵt. Tôi không có. Nếu không phải, vậy thì cô trả tiền đi, nếu không tôi sẽ báo cảnh sát. Mau thanh toán đi. Nếu mà làm ầm lên đến đồn cảnh sát, cô không thấy mất mặt, tôi còn thấy mất mặt nữa đấy. Đúng đó, đến đồn cảnh sát, nhân viên có vết nhơ, tập đoàn Nhất Tâm sẽ không nhận đâu. Nếu cô thật sự không có tiền, cũng có thể dùng đồ trên người để thế chấp. Quản lý Ngô, cái dây chuyền của cô ta cũng đáng giá 5 triệu đấy. Nhiều vậy sao? Tôi không có tiền lẻ để thối lại đâu. Tuy nhiên, nhìn bộ đồ của cô cũng khá đáng giá đấy. Hay là cứ thế chấp ở đây đi, nhưng mà giữa chốn đông người này. Hay là chúng ta đi thuê phòng đi. Quần áo tôi có thể không cần, chỉ cần cô chiều tôi vài lần. Anh nằm mơ đi, tên biến thái. Nếu cô đã không biết điều như vậy, Lý Mai, lột đồ cô ta ra. Vâng. Đừng đụng vào tôi. Lấy mạng người rồi. Cố tổng, nhân viên của tập đoàn Nhất Tâm chúng ta từ bao giờ lại để người khác bắt nạt thế này? Cố tổng, không thể, chúng ta không thể bắt nạt. Cố tổng đánh hay lắm. Nói đi, đã xảy ra chuyện gì? Lâm tổng quản muốn đãi tiệc chào mừng nhân viên mới, cứ nhất quyết bắt tôi trả tiền. Tôi không có tiền, bọn họ liền lột đồ tôi. Tiệc đón nhân viên mới của tập đoàn Nhất Tâm, từ bao giờ lại đến lượt nhân viên mới trả tiền? Cố Thanh Trạc tôi không thể để mất mặt. Cố tổng, xin lỗi, chúng tôi đùa với Lâm Vãn Vãn thôi. Tất cả là do quản lý Ngô, hắn ta thấy sắc nổi lòng tham. Lâm chủ quản chơi lớn thật đấy, gọi cả bàn toàn món đắt tiền. Cô nói với tôi là đang đùa giỡn. Thư ký Tôn, tiêu chuẩn tiệc chào mừng nhân viên mới của tập đoàn Nhất Tâm chúng ta là bao nhiêu? Giới hạn 1 vạn. Phần dư do bộ phận đó tự chịu. Tôi thấy quy định này không hợp lý. Bây giờ lập tức sửa lại, từ nay về sau chỉ cần Lâm chủ quản còn làm chủ quản ở phòng thiết kế, tất cả chi phí tiệc chào mừng nhân viên mới đều do cô ta tự gánh vác. Vâng, Cố tổng. Nhưng mà sao hả? Là chủ quản của phòng thiết kế, ngay cả trách nhiệm với cấp dưới cũng không có sao? Hay là cô không thể ở lại tập đoàn Nhất Tâm được nữa? Bữa cơm này tôi có thể mời, nhưng ngày mai cô thu dọn đồ đạc đi rồi rời đi cho tôi. Không Cố tổng, tôi nguyện ý trả
Tốt lắm. Nhưng vừa rồi cô thiếu trách nhiệm gánh vác cho bộ phận cấp dưới. Vậy nên từ ngày mai, cô chỉ là nhà thiết kế bình thường của phòng thiết kế. Lý Mai, mau đưa tôi đến bệnh viện. Vâng. Mọi người có phát hiện ra không? Cố tổng ngày thường lạnh lùng, nhưng lại rất quan tâm đến Lâm Vãn Vãn. Đúng vậy, đã là lần thứ 2 cố tổng bênh vực cô ấy rồi. Chẳng lẽ bọn họ... Không thể nào. Lâm Vãn Vãn, làm sao cố tổng có thể để ý đến cô ta? Cô ta chỉ xứng với tên chồng giao hàng của cô ta thôi. Chỉ có mình mới xứng với Cố Thanh Trạc. Cô ở đâu vậy? Để tôi đưa cô về nhé. Tôi không say. Cố tổng, cảm ơn anh lại giúp tôi. Nhưng tôi đã có chồng rồi. Tôi nói cho anh biết, tốt nhất là tự lo liệu đi. Cô uống nhiều rượu vậy rồi. Tôi không thể bỏ mặc cô ở đây được. Nhưng tôi đã là đàn bà có chồng rồi. Cô xem, có phải hắn đang sàm sỡ cô ta không? Đúng vậy. Sao lại có thể như vậy chứ? Cô gái cần giúp đỡ không? Đừng báo cảnh sát. Hai người họ là vợ chồng. Thật hay giả vậy? Tôi thấy trên mạng loại lừa đảo này nói là người thân, thực ra là kẻ buôn người. Tất nhiên là thật rồi. Đây là danh thiếp của tôi. Có chuyện gì thì tìm tôi. Anh đừng chạm vào tôi. Tôi nói cho anh biết, chồng tôi rất lợi hại đấy. Cẩn thận anh ta đánh anh đó. Tôi gọi điện cho chồng tôi một cuộc, là anh ấy đến ngay. Tôi tất nhiên là tin rồi. Cô không gọi, tôi cũng ở đây. Không ổn, phải mau để chế độ yên lặng. Tôi không phải đã nói rồi sao? Chuyện triển lãm, hôm sau hãy nói. Sao anh không nghe máy? Có phải vẫn đang đi giao hàng không? Hôm nay không rảnh. Đúng vậy. Alo, vợ yêu. Sao thế? Cố Thanh, hình như em say rồi. Nhưng hình như em không say. Vậy em đợi anh ở đó, anh sẽ đến đón em ngay. Nhất định đừng đi đâu đấy. Tài xế đi thôi. Vợ yêu. Cố Thanh, anh đến nhanh vậy. Em vừa mới cá cược với anh ấy. Anh ta đâu rồi? Tất nhiên rồi. Bà xã đại nhân có yêu cầu, anh chắc chắn là có mặt ngay. Chồng yêu, em nói cho anh biết, anh đối xử với em tốt thật. Nhưng mà em không xứng đáng với anh tốt với em như vậy. Có chuyện gì vậy? Chồng, em nói cho anh nghe này. Ông chủ của công ty chúng ta ấy chính là người giàu có nhất Vạn Thanh. Cố Thanh Trạc. Anh biết không? Ông ta cứ muốn tán tỉnh em. Em đã từ chối ông ta vẫn cứ muốn tán tỉnh em. Xin lỗi. Chẳng phải điều này chứng tỏ vợ tôi rất có sức hấp dẫn sao? Bế em về đi. Thôi được rồi, chúng ta về nhà thôi. Đi nào. Chậm thôi, chậm thôi. Thằng chồng giao hàng vô dụng của Lâm Vãn Vãn lại chính là Cố Thanh Trạc. Cố Thanh, anh lại đây. Em nói cho anh một bí mật. Em nói đi. Anh nằm cạnh em đi. Anh ở xa thế này, làm sao em nói được? Em nói cho anh này, Cố tổng của chúng em thật sự rất giống anh. Lại tưởng tượng nữa rồi phải không? Anh là ông chủ lớn nào đó. Không có đâu. Em đã dùng cách của em thử nghiệm rồi. Hai người các anh hoàn toàn không phải là cùng một người. Cách gì? Chính là... Xin lỗi, em có làm anh đau không? Vậy thì anh đánh em đi. Sao anh nỡ đánh em chứ? Hơn nữa, người ta là giàu có nhất Vạn Thành đấy. Chúng ta lấy gì mà so với người ta chứ? Giàu nhất Vạn Thành thì sao chứ? Anh ta không tốt bằng chồng em. Anh xem anh ta đi.
hơn 30, sắp 40 tuổi rồi, mà còn chưa có gia đình gì cả. Thật ra, anh ấy mới 28 tuổi. Chồng, anh còn nhớ anh ta có một người chú không? Chính là cái ông Vương tổng biến thái đó. Anh nói xem, anh ta với chú của anh ta quan hệ thân thiết như vậy, liệu anh ta có thói quen biến thái nào không? Tên họ Vương già khốn nạn này, bản thân hắn biến thái, mà mình cũng bị lây theo mà bị mắng. Lần trước không tống cổ hắn vào tù, thật sự là sai lầm. Thôi bỏ đi, mặc kệ hắn. Cho dù hắn có tốt đến đâu thì hắn cũng không tốt bằng chồng em. Dù sao thì chồng em là nhất trên đời. Thật ra anh ta cũng khá tốt. Ý anh là gì vậy? Anh định đẩy em ra xa phải không? Không phải. Trên thế giới này em chỉ còn lại anh và ông ngoại là hai người thân thôi. Đừng bỏ rơi em nhé. Vãn Vãn, anh còn thích em không hết đây. Sao lại bỏ rơi em được? Thật sao? Vậy thì chồng, nhưng chúng ta là kết hôn giả mà. Anh thật sự thích em sao? Anh thích em. Vậy nếu chúng ta đã kết hôn rồi, có phải là phải làm cho đủ thủ tục không? Thủ tục gì? Sao vậy vợ yêu? Anh, ta, hai chúng ta làm sao vậy? Chúng ta, tối hôm qua ta uống say, anh đưa em về, rồi ta chẳng nhớ gì nữa. Em không nhớ? Hình như anh cũng không nhớ. Chàng không được làm tên Sở Khanh đâu đấy. Nói vậy là nhớ ra hết rồi sao? Vậy là chúng ta thật sự. Vậy là em phải chịu trách nhiệm với anh rồi. Chàng không thể cướp lời ta nói chứ. Yên tâm đi, ta sẽ chịu trách nhiệm với nàng. Dù sao thì chúng ta là kết hôn theo hợp đồng. Lại đây. Nhưng ta cũng tuyệt đối không phải loại đàn bà mặc xong quần rồi thì trở mặt. Nên chàng cứ yên tâm, ta cũng sẽ chịu trách nhiệm với chàng. Lâm Vãn Vãn thật sự rất giống nàng ấy. Sau tối qua, ta gần như có thể chắc chắn, nhưng vẫn còn thiếu một chút gì đó. Nhưng dù Vãn Vãn không phải người phụ nữ đó, hình như ta cũng đã thích nàng rồi. Ta đi làm đây, chàng cũng mau đi làm đi. Được. Đây là Lâm Vãn Vãn công ty các cô sao? Cô còn muốn làm việc ở đây không? Manh Manh, chuyện này là sao? Hình như họ có gì đó không đúng. Vãn Vãn tỷ, tỷ cuối cùng cũng đến rồi. Tỷ lên top tìm kiếm rồi. Top tìm kiếm? Tỷ xem này. Lâm Vãn Vãn, sao trước đây tôi không phát hiện ra cô còn có mặt này vậy? Quan hệ với nhiều đàn ông như vậy, dơ bẩn thật. Vậy chẳng phải là nói rõ rồi sao? Trang sức đắt tiền như vậy đều là do ngủ với người ta mà có thôi. Vậy nên cô có thể vào tập đoàn Nhất Tâm là do ngủ với tên cao tầng nào vậy? Các cô đang vu khống tôi đấy. Tôi có quyền kiện các cô. Tôi sợ quá đi. Cô đi kiện đi. Kiện xong rồi để chúng tôi đào ra thêm nhiều phốt của cô cho mọi người xem nữa nhé. Lâm Vãn Vãn, cô dám nói người trong ảnh không phải là cô sao? Người là tôi nhưng ảnh là giả. Cô cũng phải thừa nhận đó là cô chứ. Chẳng trách cô đồng nghiệp cũ của cô lại nói móc cô như vậy. Chắc chắn là không vừa mắt những chuyện bẩn thỉu cô làm vì tiền đấy mà. Cô kiếm tiền bẩn bên ngoài chưa đủ sao, còn ảo tưởng vào tập đoàn Nhất Tâm để làm ô nhiễm môi trường làm việc của chúng tôi nữa. Chúng tôi không muốn làm việc chung với kẻ dựa vào việc ngủ với người khác để vào công ty đâu. Tập đoàn Nhất Tâm chúng tôi làm việc thực sự không cần loại người vô lại chơi cháo như ngươi. Lâm Vãn Vãn, nếu ngươi còn chút tự trọng thì tự động cút khỏi Nhất Tâm. Cút ra ngoài. Cút ra ngoài. Cút. Ngươi còn đứng đây làm gì? Còn đứng đây làm gì? Mau cút đi. Cút đi. Sao rồi? Không sao chứ?
Lâm Vãn Vãn là do ta đích thân tuyển vào. Có vấn đề gì thì bây giờ có thể hỏi ta. Cái gì? Lâm Vãn Vãn là do Cố tổng đích thân tuyển vào sao? Không phải chứ? Chẳng lẽ Cố tổng và Lâm Vãn Vãn kia, người không muốn sống nữa sao? Tập đoàn Nhất Tâm chúng ta luôn kiên trì một nguyên tắc, chính là năng lực và chức vụ phải tương xứng. Ta hoàn toàn tin tưởng Lâm Vãn Vãn có năng lực này, có thể đảm nhiệm vị trí nhà thiết kế trang sức. Trong cuộc thi thiết kế trang sức tháng sau, ta tin Lâm Vãn Vãn nhất định có thể khiến Nhất Tâm chúng ta phải nhìn bằng con mắt khác. Cái gì? Cuộc thi thiết kế trang sức không phải quy định chỉ có nhân viên làm việc 3 năm mới có thể tham gia sao? Tại sao cô ta, người mới vào làm, lại có thể tham gia chứ? Tôi làm 6 năm cũng chỉ được chọn một lần. Không biết Lâm Vãn Vãn đã rót bùa mê thuốc lú gì cho Cố tổng nữa. Cố tổng, theo quy định của công ty, chức vụ cần đủ 3 năm mới có thể đăng ký tham gia cuộc thi thiết kế trang sức. Sau khi đăng ký thành công, càng phải xét duyệt các loại tư cách mới có thể xác định được danh sách tham gia cuối cùng. Lâm Vãn Vãn hiện tại trên mạng đang đầy dẫy tin đồn để cô ta tham gia cuộc thi, chẳng phải là làm ảnh hưởng hình ảnh công ty chúng ta sao? Quy tắc là do người đặt ra. Hơn nữa tập đoàn Nhất Tâm chúng ta cũng là đơn vị đồng soạn thảo quy tắc của cuộc thi này. Ta sẽ lấy tư cách là thành viên ban tổ chức, xác nhận Lâm Vãn Vãn có năng lực này, có thể tham gia cuộc thi lần này. Ngoài ra, tin đồn trên mạng cứ để nó là tin đồn. Ta cũng sẽ cử người điều tra rõ ràng rốt cuộc là ai đang vào thời khắc quan trọng này gây rối loạn hoạt động bình thường của tập đoàn Nhất Tâm chúng ta. Cũng mong những người có mặt ở đây đừng lan truyền tin đồn. Lâm Vãn Vãn, người hãy chuẩn bị cho tốt, đừng để chúng tôi thất vọng, biết chưa? Cảm ơn Cố tổng đã tin tưởng, tôi nhất định sẽ dốc hết sức. Còn về tin đồn trên mạng, tôi nhất định sẽ cố gắng tìm kiếm bằng chứng, tự chứng minh trong sạch. Còn kẻ đứng sau tung tin đồn, tôi nhất định sẽ khiến kẻ đó phải chịu sự trừng phạt của pháp luật. Nhưng nếu có vấn đề gì, có thể liên hệ với thư ký Tôn bất cứ lúc nào. Vấn đề danh tiếng cá nhân của cô cũng là vấn đề hình ảnh của tập đoàn Nhất Tâm. Còn nhìn cái gì nữa? Cố tổng, tuy Lâm Vãn Vãn là chị gái tôi, nhưng tôi với tư cách là nhân viên của Nhất Tâm vẫn cần phải báo cáo với ngài. Cuộc sống trước đây của Lâm Vãn Vãn rất hỗn loạn. Vừa lên đại học thì đã Lâm Duyệt Duyệt, tôi với ông chủ của truyền thông Vạn Sơn có quan hệ khá tốt. Hay là tôi giới thiệu cô đi làm phóng viên săn ảnh nhé? Lâm Vãn Vãn, con tiện nhân này, đừng hòng giả nai lừa gạt Cố tổng. Sẽ có một ngày tôi sẽ vạch trần bộ mặt thật của cô. Vợ, chồng, sao anh lại ở đây? Em không sao chứ? Em không sao cả. Chồng, tin nóng trên mạng anh đã thấy chưa? Anh nghe em nói đó đều là giả. Yên tâm đi, anh sẽ tin em. Chồng, cảm ơn anh. Em là vợ anh không tin lời em thì còn tin ai nữa? Bây giờ em định đi đâu? Tôi đến khách sạn Sơn Hải. Những bức ảnh đó chắc chắn là do quản lý Ngô làm ra. Lâm Vãn Vãn ơi là Lâm Vãn Vãn, khách sạn Sơn Hải, cô còn giả nai nữa, khiến tôi đắc tội với Cố tổng. Tôi cũng sẽ không để cô yên đâu. Ngô Địch Hiến, anh bịa đặt những bức ảnh này rốt cuộc là muốn làm gì? Cô đang nói gì vậy? Sao tôi nghe không hiểu? Những bức ảnh này đều là ảnh chụp màn hình từ camera giám sát. Anh là quản lý sảnh, lấy được những video này quá dễ dàng. Sao hả? Tôi có thể lấy được camera giám sát là có thể chứng minh tôi làm sao? Lâm Vãn Vãn, cô không còn làm việc ở đây nữa thì đừng có ngày nào cũng đến đây quậy phá nữa được không? Lý Mai, tiếc là trước đây tôi còn coi cô là bạn. Anh ta trước đây đối xử với tôi thế nào cô quên rồi sao? Hôm qua anh ta bịa đặt vu khống tôi, kết quả bị phạt, nên mới ghi hận trong lòng, mới đối xử với tôi như vậy. Cô nghĩ nhiều rồi đấy. Quản lý Ngô dạy dỗ cô đều là xử lý việc chứ không nhắm vào người. Hôm qua rõ ràng là cô muốn ăn quỵt, sao lại thành chúng tôi hại cô rồi? Đúng vậy, tối qua cô say rồi, tôi cũng lười so đo với cô. Nhưng nếu hôm nay cô không đưa ra được bằng chứng, chính là cố ý vu khống và còn gây ra thiệt hại kinh tế cho khách sạn chúng tôi có thể báo cảnh sát ngay lập tức. Không sao, để họ báo cảnh sát đi. Tôi vừa nhờ bạn tôi điều tra rõ ràng rồi, những bức ảnh trên mạng đều xuất phát từ tập đoàn Sơn Hải. Đúng lúc, sau khi cảnh sát đến cũng có thể điều tra rõ ràng. Anh chỉ là người giao đồ ăn, xen vào chuyện này làm gì? Anh ấy là chồng tôi, chồng cô. Chắc chắn anh ta không biết cô ngủ với khách hàng để kiếm được một chiếc vòng cổ trị giá 5 triệu đồng chứ. Chẳng lẽ cô vì xót chồng
nên mới cắm cho anh ta thêm vài cái sừng. Không trách anh không biết vợ anh là người như thế nào. Khi cô ta làm việc ở khách sạn chúng tôi, gặp ai cũng ve vãn, lại còn giả vờ thanh thuần hơn ai hết, tỏ vẻ ngây thơ vô số tội. Chồng ơi, anh đừng tin lời họ nói, họ đều lừa anh đấy. Đừng chạm vào tôi. Cô còn bao nhiêu bí mật đen tối mà tôi không biết nữa. Quản lý Ngô, tôi sai rồi. Trước đây đều là tôi không biết lượng sức mình. Lần này tôi thật sự nhận ra mình đã sai rồi. Chồng tôi là người thật thà. Anh có thể giúp tôi giải thích không? Anh muốn tôi làm gì tôi đều bằng lòng, nhưng tôi không thể sống thiếu anh ấy. Biết sai rồi sao? Biết rồi. Tôi thành tâm xin lỗi anh. Mong anh rủ lòng thương, tha cho tôi một lần. Giờ biết xuống nước rồi chứ gì. Nói đi. Tôi có thể tha thứ cho cô, nhưng còn phải xem biểu hiện của cô thế nào đã. Quản lý, cẩn thận cô ta lừa anh đấy. Câm miệng. Không đến lượt cô lên tiếng. Quản lý Ngô, anh biết danh tiếng của con gái là trên hết mà. Xin anh hãy nói với chồng tôi và nói với những người khác. Tôi thật sự không có lăng nhăng với khách hàng. Chúng tôi chỉ giao tiếp bình thường thôi. Nếu không thì tôi thật sự ở Vạn Thành này không sống nổi mất. Xin anh đấy. Cô nói cô hiểu chuyện sớm như vậy thì đã chẳng có chuyện gì rồi. Khiến tôi tối qua phải cắt ghép video, làm tôi mệt quá đi mất. Quản lý Ngô, video này thật sự là do anh cắt ghép sao? Anh giỏi thật đấy. Tôi còn không phân biệt được thật giả. Đương nhiên rồi, cô biết gì chứ. Ngô Địch khiến tôi ở Vạn Thành này lăn lộn bao nhiêu năm, chẳng lẽ lại không có chút bản lĩnh phòng thân nào? Chồng, quay xong chưa? Ok, xong việc. Cái gì? Bằng chứng anh nhờ tôi thu thập, tôi đã thu thập đủ hết rồi. Có gì muốn nói? Đợi cảnh sát đến rồi hãy nói. Lừa tôi lấy mạng các người. Cho dù các người có bằng chứng thì đã sao? Tôi quen biết rất nhiều ông chủ. Các người không thể kiện tôi. Ngô Địch Hiến hiện đã điều tra rõ anh vu khống nhân viên của tập đoàn Nhất Tâm chúng tôi. Giấy triệu tập của bộ phận pháp chế chúng tôi sẽ gửi đến ngay lập tức. Sao tập đoàn Nhất Tâm lại nhúng tay vào chuyện này? Vãn Vãn, tôi sai rồi. Cô hãy tha thứ cho tôi lần này đi. Tôi không thể ngồi tù được. Tôi còn mẹ già và con thơ. Lúc anh vu khống muốn hủy hoại tôi, có nghĩ cho tôi không? Tôi chỉ là nhất thời bốc đồng. Vu khống chỉ bằng một câu nói, bác bỏ tin đồn thì chạy gãy cả chân. Cho dù anh không có bằng chứng, người bị vu khống như tôi cũng sẽ bị bôi nhọ ngày càng đen tối hơn. May mà chồng tôi tin tưởng tôi. Nếu không, bây giờ anh vẫn còn trốn trong góc tối nào đó mà cười nhạo đấy. Nhưng tôi có thể tha thứ cho anh, bởi vì loại người cặn bã như anh, tôi không cần phải ghi hận cả đời. Không đáng, nhưng pháp luật sẽ không tha cho anh. Anh cứ chờ nhận bản án đi. Vợ, những lời em vừa nói thật tuyệt vời. Cảm xúc nhất thời thôi mà. Hy vọng tất cả những người bị vu khống đều có thể dũng cảm dùng pháp luật để bảo vệ mình. Chồng ơi, anh xem này. Công ty cũng đã giúp em làm rõ rồi kìa. Tập đoàn đã ra thông báo để làm rõ cho Lâm Vãn Vãn rồi. Xem ra lần này chúng ta thật sự đã đổ oan cho cô ấy rồi. Những thứ trên mạng vẫn không thể tin tưởng hoàn toàn được. Mọi người cũng không đến mức phải áy náy đâu. Đâu phải chúng ta bịa đặt ra. Tên phế vật họ Ngô này. Thôi được rồi, Lâm Vãn Vãn, lần sau ta nhất định sẽ tự tay khiến ngươi thảm hại hơn lần này nhiều. Phòng trà. Tiểu Trương, tôi thấy dạo này trạng thái của cô không tốt. Sao vậy? Duyệt Duyệt, tôi không sao đâu. Cô có tâm sự gì đều có thể nói với tôi. Bị cô nhìn ra rồi. Cuộc thi thiết kế lần này cũng là sự khảo nghiệm của Thanh tỷ đối với chúng ta. Tôi là nhân viên cũ rồi, thành tích vẫn luôn bình thường. Nếu không đạt được thứ hạng tốt, tôi chắc chắn sẽ phải rời đi. Vậy nếu cô ấy vi phạm quy định bị cấm thi thì người khác sẽ không thể nói gì được nữa. Duyệt Duyệt, cô có cách nào hạ Lâm Vãn Vãn không? Tôi không phải nhắm vào cô ấy đâu. Tôi đây, tất cả đều là vì muốn tốt cho cô mới nghĩ ra cách này. Duyệt Duyệt, lần này nếu tôi có thể ở lại, sau này trong công ty tôi nhất định nghe theo cô. Chồng, xong việc rồi. Vẽ xong rồi.
Chờ ngày mai thêm chút chi tiết nhỏ là được. Để tôi xem. Phải nói là vợ tôi quá giỏi. Em xem thiết kế này. Em lại xem đường nét này đi. Tuy tôi không hiểu, nhưng tôi cảm thấy nhất định sẽ đoạt giải. Hơn nữa còn phải là giải thưởng lớn. Vậy thì em xin nhận lời chúc may mắn của anh. Giờ cũng muộn rồi. Tôi buồn ngủ quá. Về nhà thôi. Được, đi thôi. Về nhà thôi. Thanh tỷ, bài dự thi lần này có chuyện gì? Cô tự xem đi. Mọi người đều biết tính tôi. Mắt tôi không chứa được sạn. Tôi chỉ nói với mọi người một câu: muốn thiết kế tốt, trước tiên phải làm người tốt. Lâm Vãn Vãn, tôi chính thức tuyên bố cô bị sa thải rồi. Lần đầu thấy Thanh tỷ nổi giận thế này. Lâm Vãn Vãn rốt cuộc đã gây ra chuyện gì vậy? Thiên cơ bất khả lộ. Thiết kế của những người khác tôi đều đã xem qua, đã đệ trình lên ban giám khảo cuộc thi rồi. Còn về danh hiệu, mọi người cứ dựa vào bản lĩnh. Còn cô, Lâm Vãn Vãn, cô bị sa thải rồi. Bây giờ lập tức thu dọn đồ đạc, mau cút đi. Thanh tỷ, tôi muốn biết tại sao cô vô cớ sa thải tôi. Còn nữa, ý cô vừa rồi là tôi không phải người tốt sao? Tôi coi trọng thực lực, chứ không phải thực lực đạo nhái. Tôi không đạo nhái. Tất cả bản thảo của tôi đều là sáng tác gốc. Ban đầu muốn giữ thể diện cho cô. Xem ra cô không thấy quan tài không đổ lệ. Phương án thiết kế của cô và Lâm Duyệt Duyệt giống hệt nhau. Đây chính là thứ cô nói với tôi. Thực lực của cô sao? Sao có thể? Lâm Vãn Vãn, chứng cứ rành ra đó. Cô nhận đi. Thế này còn không gọi là đạo nhái sao? Cô trực tiếp sao chép sao? Tôi ủng hộ quyết định của Thanh tỷ. Tuy tài năng tôi bình thường, nhưng tôi không thèm làm việc chung với kẻ đạo nhái. Lâm Vãn Vãn, cô giỏi thật đấy. Tôi luôn coi cô như chị gái, nên khi làm bản thiết kế đều không đề phòng cô. Giờ thì hay rồi. Cô không chỉ không thể ở lại Nhất Tâm, mà ngay cả nghề thiết kế cũng vĩnh viễn không làm được nữa. Không đúng, tôi không đạo nhái. Cô còn dám cãi? Lâm Duyệt Duyệt là do tôi một tay dẫn dắt. Tác phẩm của cô ấy tôi đều đã xem qua. Ngay cả tác phẩm thời đại học của cô ấy tôi cũng biết một chút. Có thể nói phong cách rất rõ ràng. Tác phẩm này cũng là phong cách của cô ấy. Chẳng lẽ cô còn muốn nghi ngờ tôi? Nhưng mà Lâm Vãn Vãn, tôi khuyên cô nên tự biết thân biết phận, ngoan ngoãn cút khỏi Nhất Tâm. Nếu không, với hành vi đạo nhái này, tôi có thể lập tức khởi kiện. Thanh tỷ, tôi xin được xem tất cả bản thiết kế của Lâm Duyệt Duyệt. Lâm Vãn Vãn, chuyện đã đến nước này, cô còn muốn làm gì? Được rồi, nếu ngươi không ngại mất mặt, vậy ta sẽ đáp ứng yêu cầu của ngươi. Thanh tỷ, nhưng mà đưa cho cô ta. Đây chẳng phải là những bản thiết kế mà mình đã luyện tập ở nhà trước đây. Lâm Duyệt Duyệt, người đến Nhất Tâm làm nhà thiết kế, quả nhiên có vấn đề. Nhưng mà người ở đây sẽ không còn tin tưởng mình nữa. Thà không đối chất vô ích trước mặt, chi bằng người còn gì muốn nói nữa không? Thanh tỷ, nếu tôi có thể chứng minh bản thân, tỷ có thể khôi phục tư cách dự thi của tôi không? Vậy ý ngươi là Duyệt Duyệt đã đạo nhái ngươi? Cô ta dựa vào việc sao chép tác phẩm của ngươi mà vào Nhất Tâm còn sớm hơn cả ngươi. Ta vẫn là câu nói đó, ta chỉ coi trọng thực lực. Nếu ngươi có thể chứng minh bản thân, ta sẽ không dung túng bất cứ ai đạo nhái. Chiều nay, cuộc thi sẽ chính thức bắt đầu. Ngươi không còn thời gian nữa. Nếu ngươi không thể chứng minh, vậy ta sẽ từ chức và vĩnh viễn rời khỏi ngành nghề mà tôi yêu thích. Ta hy vọng ngươi nói được làm được. Lâm Duyệt Duyệt, ngươi có dám ra ngoài nói chuyện riêng với ta không? Đi nào. Lâm Duyệt Duyệt, ngươi dám đạo nhái tác phẩm của ta? Bỏ cái trò ghi âm này đi, không có tác dụng với tôi đâu. Lâm Vãn Vãn, ta khuyên ngươi nên tỉnh táo lại một chút. Dù sao bây giờ ta mới là người mà Thanh tỷ coi trọng nhất. Chỉ dựa vào cô mà muốn hạ bệ ta, ta nhất định sẽ khiến ngươi phải trả giá. Vậy sao? Vậy ngươi phải nhanh lên đấy. Dù sao cũng chỉ còn vài tiếng nữa thôi.
Alo mẹ, nếu hôm nay Lâm Vãn Vãn về nhà, nhất định không được cho cô ta vào. Còn nữa, mẹ dọn dẹp đồ đạc của cô ta đi, ném càng xa càng tốt. Duyệt Duyệt, mẹ đang định nói với con đây. Con nhỏ Lâm Vãn Vãn đó, vừa mới chạy về nhà, cũng không nói gì, cứ thế vào phòng nó, bê một thùng đồ linh tinh đi. Mẹ thấy hơi lạ, vậy sao mẹ không cản cô ta lại? Mẹ thấy cô ta cũng không lấy đi. Thứ gì hữu dụng? Có chuyện gì vậy? Mẹ, thôi con không nói với mẹ nữa. Cố tổng, sao cậu lại rảnh rỗi đến xem cuộc thi vậy? Chị đừng trêu em nữa. Chào cố giám đốc điều hành. Cậu đang tìm gì vậy? Lâm Vãn Vãn đâu? Lâm Vãn Vãn, mau tới đây, Thanh tỷ đang tìm cô kìa, sắp bắt đầu rồi. Tìm tôi? Tốt quá, mau đưa tôi đi gặp cô ấy, đi theo tôi. Đừng nhắc đến cô ta trước mặt tôi nữa, sau này tránh xa loại người này ra. Một kẻ chỉ biết dựa dẫm vào người khác, đạo nhái tác phẩm của người ta, kẻ múa rìu qua mắt thợ, đạo nhái. Không thể nào, tôi nói cho cậu biết, bất kể Lâm Vãn Vãn này dựa vào cách nào bám víu được vào cậu, nhưng cô ta đã chạm đến giới hạn của tôi rồi. Tác phẩm cô ta nộp giống hệt của Lâm Duyệt Duyệt, hơn nữa Lâm Duyệt Duyệt đã nộp sớm hơn. Tôi tuyệt đối sẽ không nhượng bộ. Sao Vãn Vãn có thể đạo nhái được? Mình đã tận mắt chứng kiến cô ấy làm từng chút một, lẽ nào lại là Lâm Duyệt Duyệt giở trò? Hay là cứ tìm ra bằng chứng trước đã, nếu không người khác sẽ nghĩ mình thiên vị Vãn Vãn. Như vậy tình cảnh của cô ấy sẽ càng tệ hơn. Chị, chuyện này em nhất định sẽ điều tra rõ ràng, nhưng nếu có người cố ý hãm hại Lâm Vãn Vãn, em nhất định sẽ trừng trị thích đáng. Alo, cố tổng. Vãn Vãn, em đang ở đâu vậy? Sao tôi không thấy em đâu cả? Anh cũng đến xem em thi đấu sao? Tôi gặp chút chuyện ngoài ý muốn, tôi đến ngay đây. Vãn Vãn, Vãn Vãn, Vãn Vãn. Tiểu Trương, Tiểu Trương, Tiểu Trương, cô làm gì thế? Tiểu Trương, Tiểu Trương, cô mở cửa đi. Tôi thực sự không kịp nữa rồi, Tiểu Trương. Tiểu Trương, có ai không? Giúp tôi với. Cố tổng, camera giám sát cho thấy nơi Lâm Vãn Vãn xuất hiện cuối cùng là ở đây. Tuy nhiên, camera phía sau bị hỏng, không thấy được vị trí cụ thể. Cậu đi hướng đó, hai người đi hướng đó. Vãn Vãn, Vãn Vãn. Tôi tuyên bố người chiến thắng cuộc thi thiết kế trang sức lần này là Lâm Duyệt Duyệt tiểu thư. Mời lên nhận giải. Thanh tỷ, cảm ơn chị. Nếu không có chị thì sẽ không có em của ngày hôm nay. Đây là thành quả em tự mình nỗ lực mà có được. Mau lên nhận giải đi. Khoan đã, tôi có bằng chứng chứng minh Lâm Duyệt Duyệt đạo nhái. Chuyện gì vậy? Người này là ai? Đạo nhái sao? Không thể nào. Đây là người mới mà cố tổng hết lòng nâng đỡ mà. Ngay cả cố tổng của tập đoàn Nhất Tâm cũng đến rồi. Xem trước đã. Lâm Vãn Vãn, tại sao cô cứ phải làm khó tôi? Cô đạo nhái tôi thì thôi đi. Hôm nay là ngày tôi nhận giải quan trọng nhất. Tại sao cô còn ở đây gây rối? Rốt cuộc ai mới là người đạo nhái, ai mới là người gây rối? Mọi người có thể nghe Lâm Vãn Vãn tiểu thư nói rõ ràng, rồi tự mình phán đoán. Thanh tỷ, lời chị nói hôm nay vẫn giữ lời chứ? Chị đã nói chỉ cần em chứng minh được mình không đạo nhái, chị sẽ công bằng và khách quan chứng minh cho tôi và trừng trị kẻ đạo nhái. Đương nhiên, điều kiện tiên quyết là em có thể chứng minh được mình. Mặc dù kết quả đã có rồi, nhưng cuộc thi lần này tuyệt đối không cho phép đạo nhái. Vị tiểu thư này, nếu cô có bằng chứng xác thực, xin hãy đưa ra ngay lập tức. Nếu cô cố tình gây rối, thì hiệp hội châu Bảo chúng tôi sẽ không khoanh tay đứng nhìn. Thanh tỷ, em không có
Là Lâm Vãn Vãn vu oan giá họa cho em. Người trong sạch tự khắc trong sạch, em đừng vội. Tôi sẽ không dung túng bất kỳ kẻ đạo nhái nào, cũng sẽ không dung túng bất kỳ kẻ nào vu oan giá họa đã dám xuất hiện ở đây. Tôi nhất định là có bằng chứng. Lâm Vãn Vãn, tôi biết. Từ nhỏ cô đã không thích tôi. Cô cũng luôn coi thường đứa em gái này. Nhưng cô cũng không thể phá hủy cả sự nghiệp thiết kế trang sức mà tôi yêu thích nhất chứ. Cho dù cô không nể mặt Lâm gia, thì tôi cũng là em gái duy nhất của cô mà. Hóa ra hai người này là chị em sao? Có trách có chút giống nhau. Đem chuyện xấu trong nhà làm ồn ào đến một cuộc thi trang trọng thế này. Tỷ tỷ, nếu chúng ta có ân oán cá nhân gì, giải quyết riêng tư không được sao? Cần gì phải ở nơi công cộng để làm trò cười cho mọi người chứ? Tôi xin lỗi cô còn chưa đủ sao? Lâm Duyệt Duyệt, cô đừng có giả nhân giả nghĩa ở đây nữa. Hôm nay tôi đến đây là để cùng những người yêu thích thiết kế trang sức cùng nhau vạch trần vụ đạo nhái trắng trợn này. Không phải để xem cô giả nhân giả nghĩa. Cô... Thưa quý vị giám khảo, tôi không đạo nhái. Là Lâm Vãn Vãn. Lâm Vãn Vãn ghen tị với tôi. Cô ta vu oan cho tôi. Thanh tỷ, em vẫn luôn cảm thấy câu nói trước đây của tỷ rất đúng. Phong cách thiết kế của một người là không dễ dàng thay đổi. Vậy thì xin tỷ xem qua bản thiết kế này, xem là do ai vẽ. Đây đều là do Lâm Duyệt Duyệt vẽ. Tuy nhiên những tác phẩm này còn khá non nớt, là từ thời kỳ đầu của cô ấy, khi chưa được đào tạo bài bản mà vẽ ra. Tỷ chắc chứ? Có vấn đề gì sao? Nhưng những bản thiết kế này đều là do tôi vẽ ra. Cái gì? Cô nói bậy, cô đừng có lấy mấy thứ này ra mà vu oan cho tôi. Dừng tay. Cô phải cho tôi một lời giải thích. Tôi tốt nghiệp chuyên ngành thiết kế của một trường đại học danh tiếng, còn Lâm Vãn Vãn còn chưa tốt nghiệp đại học nữa. Cô ta dựa vào cái gì mà vu oan cho tôi? Cô giỏi giang như vậy, tại sao lại phải đạo nhái bản thiết kế thời trung học của tôi? Thật nực cười. Cô có biết những thứ này đều là tôi lấy từ trên bàn của tôi mà ra? Đừng có ngụy biện nữa. Cô vu khống tôi. Mấy bản thảo rách nát này rõ ràng ở trong giá sách của cô. Sao hả? Sao giờ lại thừa nhận đây là bản thảo của tôi rồi? Thanh tỷ, đã rõ hết rồi chứ? Tôi coi như đã hoàn toàn hiểu rõ rồi. Bản thiết kế cô đưa tôi lúc trước, bao gồm cả bản thảo cuối cùng khi cô vào Nhất Tâm nữa, đều là sao chép từ những bản thảo này. Trời ơi, thì ra những tác phẩm tiêu biểu của Duyệt Duyệt đều là đồ sao chép. Bản thảo thiết kế này của Lâm Vãn Vãn nhìn là biết có tuổi rồi. Lâm Duyệt Duyệt lừa gạt tất cả chúng ta. Không phải, tôi không lừa gạt mọi người. Là Lâm Vãn Vãn lừa gạt mọi người. Là cô ta vu oan giá họa cho tôi. Vậy cô giải thích cho tôi nghe xem, tại sao bản thảo mà cô giao cho tôi lại là bản thiết kế cho Tết năm sau, lại nằm trong bản thiết kế của Lâm Vãn Vãn? Tác phẩm lần này rõ ràng là của tôi. Lâm Vãn Vãn, thật sự đã sao chép của tôi đấy. Sao chép bao nhiêu năm rồi mà vẫn chưa hiểu rõ. Ước mơ của tôi luôn là trở thành nhà thiết kế trang sức, cho nên tôi sẽ thiết kế tên mình thành một logo, giấu trong mỗi tác phẩm, bao gồm cả tác phẩm dự thi lần này cũng có. Thanh tỷ và các vị giám khảo, mọi người có thể xem qua mặt cắt của thiết kế trang sức, xem có một logo nhỏ không? Đó là chữ Vãn, là tên của tôi. Thật sự là có. Tôi tin rằng tác phẩm của Lâm Duyệt Duyệt cũng sẽ có. Lâm Duyệt Duyệt, cô còn gì để nói nữa không? Tôi nhìn lầm người. Tôi tuyên bố, tôi rút khỏi ban tổ chức cuộc thi thiết kế trang sức lần này. Còn một việc nữa, cũng xin mọi người ở đây làm chứng. Đưa người vào đây, cho cô cơ hội để nói. Tất cả đều là do Lâm Duyệt Duyệt xúi giục, là cô ta bảo tôi ăn cắp bản thiết kế của Lâm Vãn Vãn, còn lừa tôi, nói là vì muốn giữ tôi ở lại công ty. Không ngờ là vì muốn bản thân thăng tiến. Lâm Duyệt Duyệt, tôi thật ngu ngốc, lại đi tin lời nói dối của cô, còn liều mạng vì cô. Không, mọi người đừng tin cô ta. Cô ta nhất định là Lâm Vãn Vãn sai đến để bôi nhọ tôi. Tôi nói đều là sự thật. Tôi có lén ghi âm, bằng chứng được giấu trong ngăn kéo ở công ty. Lâm Duyệt Duyệt, cô còn gì để chối cãi nữa không? Tại sao cô lại dám chống đối ta như vậy? Hóa ra mấy năm nay, những tác phẩm nổi bật của Lâm Duyệt Duyệt đều là do Lâm Vãn Vãn thiết kế. Là chúng ta có mắt như mù. Tuy cô ấy chưa tốt nghiệp đại học, nhưng về thiết kế thì hơn chúng ta rất nhiều.
Lâm Vãn Vãn, tôi chính thức xin lỗi cô. Giờ chúng ta đã xác định được tác phẩm dự thi của Lâm Duyệt Duyệt là đạo nhái của Lâm Vãn Vãn. Vậy thì chúng ta nên trao giải thưởng cho người xứng đáng. Đúng vậy, quán quân thực sự của cuộc thi lần này chính là Lâm Vãn Vãn. Tuy cuộc thi lần này lắm gian truân, nhưng cuối cùng đã dẹp sạch được làn sóng đạo nhái. Trong giới thiết kế lại còn phát hiện ra ngôi sao mới Lâm Vãn Vãn. Tôi tuyên bố quán quân của cuộc thi thiết kế trang sức lần này là Lâm Vãn Vãn. Chúng ta cùng nhau chúc cô ấy trên con đường sự nghiệp thiết kế trang sức càng tiến xa hơn nữa. Đi đi, hãy giành lấy những gì thuộc về cô. Ở đây, tôi đặc biệt muốn cảm ơn một người. Đó là chồng tôi, Cố Thanh. Nếu không có anh ấy bên cạnh và ủng hộ thì sẽ không có thành công hôm nay. Thật mong có thể ngay lập tức chia sẻ điều này với anh ấy. Cảm ơn mọi người. Các người căn bản không biết quá khứ của người đàn bà này dơ bẩn đến mức nào. Cô ta vừa trưởng thành lên đại học là đã lăng nhăng với đàn ông, rồi lại lén lút ra ngoài gặp gỡ đàn ông, cuối cùng ở trong nhà vệ sinh sinh ra một đứa bé mất khi còn non. Hôm nay cô ta đứng đây nhận giải thưởng này, thật là nhục nhã. Cuộc thi này của chúng ta rốt cuộc là thi cái gì? Thi bóc phốt sao? Tài năng và đức hạnh chưa chắc đã tỷ lệ thuận với nhau. Bảo vệ, lôi ra ngoài. Lâm Vãn Vãn, mày hủy hoại cuộc đời tao. Tao cũng sẽ không để mày yên đâu. Giờ tất cả mọi người đều biết mày là loại đàn bà lăng loàn, ai cũng có thể ngủ cùng. Vãn Vãn, không sao chứ? Con trẻ lại xinh xắn thế kia mà sao lại phóng đãng như vậy? Quả nhiên là con hoang. Đúng là nghiệp chướng, thật mất mặt. Tôi thấy xấu hổ thay cô ta. Cố Thanh, em xin lỗi. Em không cố ý giấu anh. Xin lỗi. Vãn Vãn. Vãn Vãn. Chúng tôi vẫn chưa dọn dẹp xong. Có thể châm trước cho tôi không? Thôi đừng nói nữa, vợ. Bây giờ cả Vạn Thanh đều là thế lực của Cố Thanh Trạc. Chúng ta vẫn nên đi nhanh thôi. Mặt dây chuyền này của ai vậy? Mặt dây chuyền này không phải chúng ta vừa bán sao? Chẳng lẽ không đáng giá sao? Cậu tự nhìn nhầm rồi. Chúng tôi không trả lại tiền đâu. Chủ nhân của mặt dây chuyền này là ân nhân mà Cố tổng của chúng tôi vẫn luôn tìm kiếm. Cố tổng, Cố Thanh Trạc. Chẳng lẽ đêm đó mặt dây chuyền này là của con gái tôi? Nó tên là Lâm Duyệt Duyệt. Sao nó lại thành ân nhân cứu mạng của Cố tổng được chứ? 6 năm trước cô ấy có từng đến khách sạn Tam Sinh. Tất nhiên là có rồi. Nhưng đêm đó sau khi trở về, nó cứ khóc mãi. Đến giờ chúng tôi vẫn không hiểu là chuyện gì nữa. Vậy thì đúng rồi, để cô ấy đến gặp Cố tổng đi. Cố tổng sẽ báo đáp tử tế. Được, không vấn đề gì. Chúng tôi sẽ gọi nó ngay. Chờ tôi một chút. Vâng. Cố Thanh Trạc đang tìm kiếm chủ nhân của mặt dây chuyền. 6 năm trước, người đó bảo chúng ta hãm hại người khác. Chẳng lẽ là hắn ta sao? Vậy Lâm Vãn Vãn và hắn ta. Vậy thì lúc đó người liên lạc với chúng ta chẳng lẽ thật sự đang làm gì đó hệ trọng sao? Vậy đứa con mà Lâm Vãn Vãn sinh ra chính là tiểu thái tử Cố ra sao? Tiếc thật. Nếu bà chăm sóc Vãn Vãn tử tế thì đứa bé đã được sinh ra rồi. Lâm gia chúng ta chẳng phải muốn gì được nấy sao? Tôi nói cho ông biết, đứa bé đó nó vẫn còn sống. Cái gì? Tôi sợ ảnh hưởng đến danh tiếng của Lâm gia. Tôi đã lặng lẽ đưa đứa bé đó đến một trại trẻ mồ côi rất xa, nói với Lâm Vãn Vãn rằng đứa bé đó đã mất rồi. Vậy bây giờ con tìm lại được không? Tất nhiên là không vấn đề gì. Nhưng mà lúc đó nếu tôi biết đứa bé đó là của Cố Thanh Trạc, dù có nói gì tôi cũng sẽ không đưa đứa bé đi. Bây giờ để tôi nghĩ xem làm sao để lợi dụng đứa bé này. Có rồi. Lâm gia chúng ta lần này không chỉ xoay chuyển tình thế, tôi còn muốn làm mẹ vợ của Thanh Trạc nữa. Như này.
Vợ, nghe theo bà hết. Cố Thanh Trạc, huynh buông ta ra, biệt thự Cố gia. Người điên rồi. Thanh Trạc, còn lại làm ầm ĩ gì nữa vậy? Bà nội, đây là vợ của con, Lâm Vãn Vãn. Lâm Vãn Vãn. Ta vừa xem trên tivi thấy con đạt được giải gì mà, quán quân thiết kế trang sức, đúng không? Con xem đấy, ở ngoài con bé xinh đẹp hơn trên tivi nhiều. Đúng vậy bà nội, chính là cô ấy. Vãn Vãn, gọi bà nội đi. Chào bà nội. Tốt. Vãn Vãn nhà ta vừa xinh đẹp lại tài giỏi. Thằng nhóc nhà ta cưới được con bé, thật là phúc khí của nó. Con ở đây cứ coi như nhà mình, đừng câu nệ. Con đây là... Có phải thằng nhóc thối kia bắt nạt con không? Nếu nó bắt nạt con thì nói cho ta biết, ta sẽ thay con dạy dỗ nó. Không có, huynh ấy không có bắt nạt con. Tốt, không bắt nạt là tốt rồi. Chỉ cần hai đứa hòa thuận, đừng gây mâu thuẫn là bà nội vui rồi. Vãn Vãn, đây là bảo vật gia truyền của Cố gia chúng ta. Sau này nó sẽ thuộc về con. Không được đâu, bà nội, cái này quý giá quá, con không thể nhận. Mèo mà gà đồng gì đó cũng dám bước vào cửa Cố gia ta. Mẹ, sao mẹ lại đến đây? Nếu mẹ không đến thì mặt mũi Cố gia đã bị con làm mất hết rồi. Thư Nhiên, còn lại làm sao nữa vậy? Mẹ còn chưa biết đâu. Cô Lâm Vãn Vãn này còn trẻ mà đã ra ngoài quyến rũ với trai lạ. Mẹ, đây đều là hiểu lầm. Con sẽ giải thích rõ ràng với mẹ. Thanh Trạc, sao con lại bị người đàn bà này lừa gạt chứ? Lâm Vãn Vãn, ta nói cho cô biết, cô bây giờ lập tức rời khỏi con trai ta. Tấm chi phiếu này cô cứ tùy ý điền vào. Mẹ, sao mẹ lại có thể dùng tiền để sỉ nhục Vãn Vãn chứ? Chúng con thật lòng yêu nhau. Thật lòng yêu nhau. Nực cười. Lâm Vãn Vãn từ nhỏ đã lêu lổng bên ngoài, chẳng phải là vì tiền sao? Hôm nay ta cho cô ta cả đời cũng tiêu không hết tiền. Cô ta tự nhiên sẽ lộ nguyên hình. Dì nói đúng. Tôi thật sự không xứng với Cố tổng. Vãn Vãn, bà nội, xin lỗi, con không thể làm cháu dâu của bà được. Cố tổng, nếu anh rảnh thì đi cùng tôi làm thủ tục ly hôn đi. Tôi xin phép không làm phiền nữa. Coi như cô biết điều. Vãn Vãn, Thanh Trạc, nếu con xem ta là mẹ thì đừng dây dưa với cô ta nữa. Mẹ, nếu mẹ ngăn cản con có được hạnh phúc thật sự thì mẹ có thể không có đứa con trai này. Cố Thanh Trạc, con quay lại đây cho mẹ. Thư Nhiên, con đấy, không thể để Thanh Trạc tiếp xúc với Lâm Vãn Vãn, càng không thể để nó điều tra chuyện năm xưa. Vãn Vãn, Vãn Vãn, Vãn Vãn, Vãn Vãn. Nói đi, Cố tổng, không xong rồi, dự án trọng điểm ở khu khai phá xảy ra chuyện rồi, mời ngài mau tới xem. Cái gì? Tạm biệt, Cố Thanh. Mau nhìn đi, mọi người thấy chưa? Tập đoàn Nhất Tâm phụ trách khu khai phá bị người ta gây rối rồi, hình như còn đánh nhau nữa. Nhất Tâm, phải đó. Tập đoàn Nhất Tâm xưa nay hào phóng, không biết từ đâu ra một đám người nói không đồng ý việc thực hiện dự án, đòi bồi thường, lời qua tiếng lại rồi bắt đầu đập phá. Mọi người xem cái này đi. Người này nói Cố Thanh Trạc đến hiện trường cũng bị người ta đánh. Cố Thanh Trạc? Cố Thanh Trạc nào? Là Cố Thanh Trạc giàu có nhất Vạn Thành đó sao? Đúng vậy, cô là ai? Xin lỗi, thuê bao quý khách vừa gọi hiện tại không liên lạc được. Không thể nào.
Cố Thanh Trạc nhất định sẽ không sao. Thuê bao quý khách vừa gọi, hiện tại không liên lạc được, xin vui lòng gọi lại sau. Cố Thanh Trạc, Cố Thanh Trạc. Xin chào, cho hỏi anh có biết Cố Thanh Trạc ở đâu không? Anh ấy thế nào rồi? Nhiều người như vậy, tôi làm sao biết được? Cố Thanh Trạc, tránh ra, nhanh lên. Cố Thanh Trạc, Cố Thanh Trạc, đồ lừa đảo. Chàng rõ ràng nói cả đời đều sẽ không rời xa ta. Cố Thanh Trạc, chàng đừng bỏ rơi ta có được không? Vãn Vãn. Cố Thanh Trạc, Cố Thanh Trạc, đồ tệ bạc. Ta đây, không sao đâu. Xin lỗi, đã làm nàng lo lắng. Người ta bẩn quá, ta đi tắm trước. Sao vậy? Tắm thôi mà cũng không yên tâm sao? Hay là nàng vào giám sát ta? Nếu chẳng có mệnh hệ gì, ta nhất định sẽ hối hận cả đời. Thì ra cảm giác đau lòng là như thế này. Ban ngày là ai nhất quyết đòi ly hôn, bây giờ lại không thể rời xa ta rồi. Không thể nói như vậy, mau rút lại lời nói đi. Được, rút lại lời nói. Ta nghĩ kỹ rồi, bất kể người khác có phản đối hay không, ta cũng sẽ ở bên cạnh huynh. Vãn Vãn, ta cũng vậy. Ta yêu muội, muội cũng yêu huynh. Cảm giác tỉnh dậy nhìn thấy Vãn Vãn như thế này, giống hệt 6 năm trước. Có lẽ không cần xác nhận lại nữa, người mà ta muốn tìm chắc chắn là nàng ấy. Không sai. Thanh Trạc, đây có phải là mơ không? Có phải là sau khi tỉnh dậy thì huynh sẽ không còn ở đây nữa? Vậy ta phải giúp Vãn Vãn nhà ta xác nhận một chút, có phải đang nằm mơ hay không? Cố Thanh Trạc, lão đại, hôm nay mặt mày tươi tắn thế, chắc là tối qua nghỉ ngơi tốt lắm đây. Bớt ba hoa với ta, hôm nay tâm trạng ta tốt, có chuyện gì cứ nói. Chuyện khu khai phá ta đã điều tra rõ rồi. Đám người gây rối đó bị một đám người bí mật thuê đến. Còn về việc ai là kẻ giở trò, vẫn chưa dám khẳng định. Ngươi nói có phải là Vương tổng không? Chuyện chưa điều tra rõ, chúng ta cũng không thể vội đưa ra kết luận. Nhưng mà không sao, bọn chúng nhắm vào ta thì nhất định sẽ lộ ra sơ hở lần nữa. Còn về Vương tổng đó, cứ cho người giám sát hắn là được. Hãy an ủi những người bị thương và gia đình họ. Chuyện như thế này tuyệt đối không được tái diễn. Ngoài ra, cũng tăng cường an ninh cho công trình đang xây dựng,
kiểm soát dư luận, tuyệt đối không để kẻ có mục đích, có cơ hội lợi dụng, hiểu chưa? Vâng, Cố tổng. Còn nữa, chuyện ngài bảo tôi điều tra, tôi cũng đã điều tra ra. 6 năm trước, Lâm Vãn Vãn bị hãm hại, chính là ở khách sạn Tam Sinh. Nhưng mà, camera giám sát của khách sạn đã bị ai đó cố tình xóa. Quả nhiên đúng như ta đoán. Người đêm đó, xác nhận chính là Vãn Vãn. Được rồi, bảo người bên dưới, không cần điều tra nữa. Ta đã biết là ai rồi. Người đó chính là... Chúc mừng Cố tổng, tìm được người phụ nữ của 6 năm trước rồi. Nàng ta đã sinh hạ tiểu thiếu gia của Cố gia. Cái gì? Người phụ nữ 6 năm trước đó? Đúng vậy, Cố Thanh Trạc. 6 năm trước, tôi và bạn bè đến khách sạn Tam Sinh tụ tập, bị kẻ xấu chuốc thuốc mê. Tỉnh dậy thì phát hiện mình ở trong phòng 1288. Bên cạnh lại chẳng có ai. Số phòng 1288 thì đúng rồi. Nhiều năm trôi qua như vậy, tại sao bây giờ cô mới đến tìm tôi? Duyệt Duyệt, chuyện năm đó chính là như vậy. Lâm Vãn Vãn đó vận may tốt quá vậy, không chỉ ngủ với người giàu nhất Vạn Thành, mà còn sinh con cho hắn ta. Không, bây giờ là cơ hội của con. Ý mẹ là sao? Năm đó Cố Thanh Trạc cũng không biết người đó là ai. Bây giờ bọn họ dựa vào sợi dây chuyền đó để tìm người. Mẹ đã nói với thuộc hạ của hắn, người đó chính là con. Mẹ đã đem con của Lâm Vãn Vãn vứt ở cô nhi viện. Bố con bây giờ đang đi đón nó về. Lát nữa con dẫn đứa bé đi tìm Cố Thanh Trạc. Gia đình chúng ta có thể đổi đời hay không là nhờ vào con rồi. Mẹ nghĩ chuyện này quá đơn giản rồi. Cố Thanh Trạc cẩn thận như vậy, trước đây con còn đắc tội với hắn. Hắn làm sao có thể dễ dàng tin tưởng con không cần lo lắng. Con nhìn xem đây là cái gì. Nếu hắn không tin, con cứ đề nghị làm giám định huyết thống. Đây là tóc của Lâm Vãn Vãn. Đến lúc đó con cứ nói là của con là được rồi. Nếu không phải trợ lý của anh nhận ra sợi dây chuyền trên người tôi cũng sẽ không biết người đó chính là anh. Cố tổng, tôi ở tiệm cầm đồ tìm thấy sợi dây chuyền đó, hỏi thăm một hồi mới biết được đó là của Lâm Duyệt Duyệt tiểu thư, từ nhỏ đã đeo trên người. 6 năm trước, tôi mới 18 tuổi. Xảy ra chuyện như vậy, tôi căn bản không dám nói với người nhà, liền một mình ra nước ngoài du học. Nhưng tôi lại phát hiện tôi có thai. Dù sao thì người đàn ông đêm đó cũng là người đàn ông đầu tiên của tôi. Đứa bé cũng vô tội, nên tôi quyết định sinh nó ra. Những năm qua, luôn là Tâm Bảo bên cạnh tôi. Sau đó bố mẹ tôi biết chuyện Tâm Bảo ra đời, cũng không trách tôi, ngược lại còn giúp tôi nuôi nấng nó. Nhưng vì Tâm Bảo không có bố, nên ở bên ngoài luôn bị người ta bắt nạt. Vì vậy bố mẹ tôi cũng giữ nó ở nhà, không cho người ngoài biết. Nhưng Tâm Bảo bây giờ càng lớn, đến tuổi đi học, nó không thể cứ ở nhà mãi được. Vãn Vãn rõ ràng nói là người phụ nữ này bỏ thuốc hãm hại cô ấy. Vậy tại sao cô ta lại biết rõ chi tiết đêm đó đến như vậy? Cố Thanh Trạc, tôi biết anh không tin tôi, nhưng Tâm Bảo không thể không có bố. Đây là tóc của chúng tôi, anh có thể đem đi làm giám định huyết thống, mang đến phòng thí nghiệm của chúng ta. Con nói con tên là Tâm Bảo. Ba, đứa bé Tâm Bảo này lại khiến mình cảm thấy vô cùng thân thiết. Có chuyện gì vậy? Cười vui thế. Vì Tâm Bảo cuối cùng cũng được gặp ba rồi. 6 năm trước là tôi có lỗi với cô. Nếu Tâm Bảo đúng là con của Cố gia chúng ta, ta nhất định sẽ chăm sóc nó thật tốt. Còn về việc cô muốn bồi thường gì, tôi cũng sẽ đồng ý. Cố Thanh Trạc, có lẽ trong mắt anh, tôi chỉ là một người đàn bà ham lợi. Nhưng tôi làm tất cả những điều đó đều là vì muốn nuôi dạy con nên người. Anh căn bản không thể tưởng tượng được, một mình tôi nuôi con khôn lớn phải trả giá bao nhiêu nỗ lực và khó khăn. Hôm nay tôi đến tìm anh, không phải để đòi bồi thường. Tôi chỉ muốn cho con một mái ấm trọn vẹn. Tâm Bảo, chúng ta đi.
Tâm Bảo, ba bận rồi, chúng ta đi thôi. Ngoan nào. Lời mẹ mới dạy, con quên hết rồi sao? Gặp mặt, chỉ biết gọi ba. Mẹ, lần sau con sẽ nghe lời mẹ. Mẹ đừng bỏ con. Vậy mới được chứ. Lần sau gặp mặt thì bảo ba con cưới mẹ, nghe rõ chưa? Nghe rõ rồi. Đi thôi. Ông xã, anh xem tiền thưởng cuộc thi của em đã được chuyển rồi này. Em định dùng số tiền này để mở văn phòng làm việc. Nếu cứ mãi ở công ty, chắc chắn sẽ có lời ra tiếng vào. Cố tổng, kết quả giám định quan hệ cha con đã có rồi. Tâm Bảo đúng là con của ngài và Lâm Duyệt Duyệt. Xem ra 6 năm trước đúng là Lâm Duyệt Duyệt. Vậy mình phải ăn nói thế nào với Vãn Vãn đây? Ông xã, anh đang nghĩ gì vậy? Bất kể sự thật 6 năm trước là gì, sau này mình cũng sẽ ở bên Vãn Vãn. Chuyện của Lâm Duyệt Duyệt phải nhanh chóng giải quyết ổn thỏa. Tốt nhất là đừng để Vãn Vãn biết, kẻo lại thêm rắc rối. Tôi đang nghĩ đến chuyện chúng ta tổ chức lại đám cưới. Nếu khó quá thì thôi không tổ chức nữa. Sao được chứ? Tôi muốn nói cho tất cả mọi người biết em là vợ của Cố Thanh Trạch tôi. Nhưng mà mẹ anh vẫn chưa chấp nhận em. Không sao cả, bà nội rất thích em mà. Đợi văn phòng làm việc của em hoạt động rồi, em nhất định sẽ làm việc chăm chỉ, làm cho văn phòng làm việc ngày càng lớn mạnh. Đến lúc đó biết đâu mẹ anh sẽ thay đổi cách nhìn về em. Em không cần phải cố gắng như vậy, cứ làm những gì mình thích là được rồi. Vậy em thích ở bên cạnh anh. Vậy sao em lại vội vàng ra ngoài thành lập văn phòng làm việc chứ? Sao hả? Tập đoàn Nhất Tâm của chúng ta chẳng lẽ không chứa nổi quán quân cuộc thi thiết kế trang sức như em sao? Không phải vậy đâu. Anh chẳng chịu nghe em nói gì cả. Ý em là nếu em tiếp tục ở lại công ty, chắc chắn sẽ có thêm nhiều lời đồn đại. Giờ em cũng coi như có chút tiếng tăm rồi. Nếu tự mở văn phòng làm việc cũng có thể duy trì được. Đến lúc đó biết đâu em còn có thể so kè với tập đoàn Nhất Tâm. Còn chưa mở mà. Sao hả? Đã tính đánh bại công ty của chồng rồi. Người ta phải có ước mơ chứ. Vậy anh đồng ý rồi nhé. Đồng ý rồi. Anh ủng hộ mọi ước mơ của em. Nếu có gì cần anh giúp, cứ nói với anh nhé. Cảm ơn chồng yêu. Vậy cảm ơn anh thế nào đây? Cái này không hợp để cảm ơn anh. Chúng ta đổi chỗ khác đi. Mọi mặt thì Vãn Vãn lại giống người cách đây 6 năm hơn, nhưng kết quả giám định lại nói là Lâm Duyệt Duyệt. Chẳng lẽ cô ta giở trò gì sao? Xét nghiệm thêm một lần nữa xem, sẽ rõ ràng ngay thôi. Anh làm gì vậy? Giật tóc em làm gì? Đau quá. Có sợi tóc bạc. Có sợi tóc bạc. Trời ơi, em mới 24 tuổi mà đã có tóc bạc rồi. Anh xem giúp em, còn nữa không? Hết rồi. Có lẽ là do dạo này em thiết kế quá tâm huyết, mệt mỏi quá. Chắc là vậy rồi. Ban ngày thiết kế mệt như vậy, có người ban đêm cũng không cho người ta nghỉ ngơi đàng hoàng. Vậy em nghỉ ngơi cho khỏe. Anh đi làm bữa sáng cho em. Được. Vậy trưa nay em mang cơm trưa đến cho anh. Được. Cầm sợi tóc này đi làm xét nghiệm DNA với Tâm Bảo lần nữa. Đây là của Vãn Vãn.
Tôi hiểu rồi. Cô Lâm Duyệt Duyệt đó cũng đáng ngờ lắm. Mọi chuyện đợi kết quả giám định rồi hãy nói. Ba. Tâm Bảo ngoan. Kết quả giám định có rồi. Có rồi. Tâm Bảo đúng là con của tôi. Cô thật sự không cần bồi thường gì sao? Tôi cần chứ. Tôi muốn anh cho tôi và Tâm Bảo một mái ấm trọn vẹn. Ba cưới mẹ đi. Con cũng muốn giống như trên tivi, đi công viên chơi với ba mẹ. Lâm Vãn Vãn. Vãn Vãn. Cố Thanh Trạc, sao anh còn dính dáng với cô ta nữa? Lẽ nào anh không cần tôi và Tâm Bảo nữa sao? Cô ta nói thật sao? Thằng bé thật sự là con của hai người. Vãn Vãn, nghe anh nói. Buông tôi ra. Lâm Vãn Vãn, cô đối với Cố Thanh Trạc hung dữ như vậy làm gì? Năm đó sau khi cô bỏ nhà ra đi, đứa nhỏ này vẫn luôn ở Lâm gia. Chỉ là bây giờ tôi mới biết được nó là con của tôi và Thanh Trạc. Nhưng nếu Thanh Trạc vẫn lựa chọn cô, vậy tôi và Tâm Bảo đi là được. Ba đừng bỏ con. Tâm Bảo, không có ai cần mẹ con mình nữa, chúng ta đi. Khoan đã. Tâm Bảo là con của tôi, cô để thằng bé lại đây cho tôi. Vậy nó thật sự là con của anh? Đúng vậy. Vậy tôi là gì? Tất cả những chuyện giữa chúng ta là cái gì? Trò cười sao? Được. Nếu hai người đã có con với nhau rồi, vậy tôi chúc hai người hạnh phúc. Vãn Vãn. Ba, cô ta là ai vậy? Cô ta trông kỳ lạ quá. Tâm Bảo ngoan, ba sẽ quay lại ngay. Vãn Vãn. Vừa rồi con làm tốt lắm. Nhớ kỹ người phụ nữ xấu xa vừa rồi. Cô ta không muốn bà ở bên con, muốn con quay lại cô nhi viện. Hiểu chưa? Người phụ nữ đó thật sự là người xấu sao? Nhưng cô ta ghét Tâm Bảo như vậy, lại không đánh Tâm Bảo. Nhóc con, mẹ nói con có nghe không? Mẹ ơi, Tâm Bảo nhớ rồi. Như vậy mới đúng chứ. Lần sau gặp lại người phụ nữ xấu xa đó, con nên làm gì? Tâm Bảo sẽ đuổi người phụ nữ xấu xa đó đi, không cho cô ta đến gần ba. Ngoan lắm. Vãn Vãn, đừng qua đây. Vãn Vãn. Thanh Trạc. Thanh Trạc. Thanh Trạc. Sao anh ngốc thế? Tôi không đáng để anh làm vậy vì tôi. Mọi chuyện không như em nghĩ đâu. May mà em không sao. Thanh Trạc. Thanh Trạc. Thanh Trạc, tỉnh lại đi. Tôi gọi xe cấp cứu ngay. Xin lỗi Thanh Trạc. Đáng lẽ ra tôi nên nghe anh giải thích. Lâm Duyệt Duyệt rõ ràng là đã có chuẩn bị từ trước. Mình đúng là không có não mà. Sao lại có thể kích động như vậy? Nếu bình tĩnh lại, tìm hiểu rõ sự thật, có lẽ tất cả những chuyện này đã không xảy ra. Thanh Trạc, xin anh nhất định phải không sao? Ông trời ơi, xin hãy để Cố Thanh Trạc bình an vô sự. Lâm Vãn Vãn tôi nguyện dùng cả đời sau sống cô độc để đổi lấy sự bình an cho Cố Thanh Trạc lần này. Bác sĩ, anh ấy rốt cuộc thế nào rồi? Tình hình cụ thể ta cũng không rõ, ca phẫu thuật vẫn đang tiến hành. Nhưng mà tình hình của bệnh nhân quả thực không tốt lắm, ta phải vào đó ngay. Đồ đàn bà suối quẩy,
Xin lỗi gì? Tôi cũng không biết sẽ thành ra thế này. Lâm Vãn Vãn, cô thật độc ác. Cô vì không muốn Thanh Trạc và tôi, còn có Tâm Bảo, tạo thành một gia đình hạnh phúc, nên mới hại anh ấy ra nông nỗi này. Tôi thừa nhận, trước đây tôi đối xử với cô không tốt, nhưng cô làm như vậy thật sự quá tàn nhẫn. Đồ đàn bà xấu xa, trả ba lại cho con. Bác sĩ, con trai tôi sao rồi? Ca mổ tuy rất thành công, nhưng mà vì cậu ấy bị thương ở đâu nên chúng tôi không chắc có di chứng gì không. Chỉ có thể đưa vào phòng ICU theo dõi, qua giai đoạn nguy hiểm là sẽ an toàn. Bác sĩ, tôi cầu xin ông cứu lấy con trai tôi. Tìm chuyên gia, tốn bao nhiêu tiền tôi cũng chịu. Yên tâm, chúng tôi nhất định sẽ cố gắng hết sức. Lâm Vãn Vãn, cô hại con trai tôi chưa đủ sao? Tôi cảnh cáo cô, từ nay về sau tránh xa con trai tôi ra. Nếu không thì tôi sẽ không khách khí với cô đâu. Lâm tiểu thư, cô đừng qua đó nữa. Cố tổng hiện đang rất yếu. Đợi cố tổng tỉnh lại, tôi sẽ nói hết mọi chuyện cho cô biết. Đều tại tôi. Đều tại tôi. Cô cũng đừng quá tự trách. Có lẽ tất cả đều là ý trời. Nếu không phải chuyện 6 năm trước thì lão đại cũng sẽ không dây dưa với Lâm Duyệt Duyệt rồi. Vì vậy Tâm Bảo chính là con trai của anh ấy và Lâm Duyệt Duyệt. Tôi cũng đã xem kết quả xét nghiệm DNA rồi. Này Lâm tiểu thư, Lâm tiểu thư, người đâu? Bác sĩ, có người ngất xỉu. Tôn tiên sinh, mẫu vật sáng nay đã có kết quả rồi. Kết quả cho thấy Lâm Vãn Vãn và Tâm Bảo có quan hệ huyết thống với nhau. Cái gì? Ngoài ra, mẫu tóc của Lâm Vãn Vãn và mẫu tóc của người phụ nữ tên Lâm Duyệt Duyệt hôm qua, sau khi kiểm tra, đều cùng một người. Được, tôi biết rồi. Lão đại ngày nào cũng cùng Lâm Vãn Vãn sớm tối bên nhau, lấy được tóc chắc chắn là của Lâm Vãn Vãn. Vậy Lâm Duyệt Duyệt cũng dùng thủ đoạn nào đó lấy được tóc của Lâm Vãn Vãn, giả làm của mình. Nói như vậy, Tâm Bảo là con của Lâm Vãn Vãn và lão đại, chẳng liên quan gì đến Lâm Duyệt Duyệt cả. Không được, mình phải đem sự thật này nói cho phu nhân biết. Nếu không phu nhân nhất định sẽ nghĩ Lâm Duyệt Duyệt mới là con dâu của mình. Lão đại và Lâm Vãn Vãn sẽ không thể nào đến được với nhau. Dì ơi, dì yên tâm, Thanh Trạc là người tốt, sẽ luôn được trời phù hộ, nhất định sẽ ổn thôi. Đứa trẻ Thanh Trạc này làm việc luôn cẩn thận tỉ mỉ, không ngờ lần này lại bị con tiện nhân đó hại ra nông nỗi này. Lâm Vãn Vãn kia, tội không thể tha thứ được. Dì ơi, cháu nhất định sẽ chăm sóc Thanh Trạc thật tốt. Bây giờ là thời điểm mấu chốt cho sự hồi phục của Thanh Trạc. Đợi cậu ấy khỏe lại, chúng ta sẽ đi tìm Lâm Vãn Vãn tính sổ. Đứa trẻ ngoan, may mà có con. Dì cứ yên tâm, cho dù Thanh Trạc không cần con thì anh ấy vẫn là ba của Tâm Bảo. Con vẫn sẽ luôn ở bên cạnh chăm sóc anh ấy. Làm gì có chuyện đó. Cố gia chúng ta vẫn rất phải đạo. Con đã nối dõi tông đường cho Cố gia, là đại công thần của Cố gia chúng ta. Đợi Thanh Trạc khỏe lại, ta sẽ bù đắp hôn lễ cho con. Chỉ cần dì vẫn nhận cháu trai này thì con không sao cả. Tâm Bảo, gọi bà nội đi. Bà nội ngoan lắm. Làm gì mà hốt hoảng vậy? Phu nhân, tôi có chuyện quan trọng muốn nói với phu nhân. Vậy hai người về trước đi. Đi. Tâm Bảo không phải là con của Cố tổng với Lâm Duyệt Duyệt. Cái gì? Tâm Bảo không phải cháu trai của Cố gia sao? Không, Tâm Bảo là con của Cố tổng, đương nhiên cũng là cháu trai của dì. Nhưng mẹ ruột không phải là Lâm Duyệt Duyệt. Thôi được rồi, Tâm Bảo chỉ cần là dòng máu của Cố gia là được rồi. Chuyện khác cậu không cần phải lo. Nhưng Cố tổng và Lâm Vãn Vãn mới là thật lòng. Thật lòng. Tiểu Tôn, cậu ở bên Thanh Trạc bao nhiêu năm rồi mà vẫn ngây thơ thế? Lúc trước nó đóng giả nhân viên giao hàng, có thể nói là thật lòng.
Nhưng bây giờ nó là tổng giám đốc tập đoàn Nhất Tâm, giàu có nhất Vạn Thành. Duyệt Duyệt có phải là mẹ ruột của Tâm Bảo hay không, không quan trọng. Quan trọng là cô ta trong sạch hơn Lâm Vãn Vãn. Nếu Lâm Vãn Vãn bước vào cửa Cố gia, rất nhiều kẻ muốn lợi dụng Cố gia sẽ thừa cơ gây chuyện. Cậu hiểu không? Phu nhân nói đúng. Nhưng mà đây là chuyện của Cố tổng, càng là chuyện của Cố gia chúng ta. Cậu với Thanh Trạc làm việc lâu như vậy rồi, nhưng dù sao cũng không phải người Cố gia. Thanh Trạc tạm thời không thể bình phục nhanh được. Cậu cũng nên nghỉ ngơi đi. Phu nhân, ý của bà là muốn đuổi tôi đi. Thanh Trạc là người trọng tình cảm. Cậu và nó từ nhỏ đã là huynh đệ tốt. Giữ cậu lại sẽ ảnh hưởng đến phán đoán của nó. Tấm chi phiếu trắng này cậu cứ việc điền. Phu nhân, bà cũng quá đề cao tôi rồi. Cố tổng luôn đối đãi với tôi không tệ. Tấm chi phiếu này tôi không nhận được. Cáo từ. Hiện tại lão đại vẫn còn hôn mê, chỉ có thể đợi anh ấy tỉnh lại rồi tính tiếp. Theo dõi hắn cho kỹ. Hắn không nhận chi phiếu, chứng tỏ hắn vẫn chưa hết hy vọng. Không thể để hắn làm chuyện phá hoại được. Vâng. Thanh Trạc, đừng cử động. Thanh Trạc vẫn còn đang truyền dịch, đã mang thai rồi, cảm xúc vẫn còn kích động như vậy. Bác sĩ, tôi có thai rồi. Đúng vậy, đã hơn 1 tháng rồi, thai nhi vẫn chưa ổn định. Dù là vì con, cô cũng phải giữ gìn sức khỏe. Là con của mình và Thanh Trạc. Nếu Thanh Trạc biết, nhất định sẽ rất vui. Nhưng chuyện này không thể để mẹ Thanh Trạc biết. Bà ấy không ưa mình như vậy, mình không thể để con gặp nguy hiểm. Bác sĩ, chuyện tôi mang thai, còn ai khác biết không? Có thể đừng nói cho ai khác biết không? Cô yên tâm, đây là chuyện riêng tư. Chúng tôi nhất định sẽ giữ bí mật. Khoảng thời gian này, cơ thể cô khá yếu, nhất định phải chú ý nghỉ ngơi cho tốt. Có vấn đề gì, cứ gọi tôi bất cứ lúc nào. Được. Lâm Duyệt Duyệt, cô đến làm gì? Lâm Vãn Vãn, cô tưởng cô giả bệnh nằm lì ở bệnh viện là Thanh Trạc sẽ đến thăm cô sao? Tôi nói cho cô biết, mẹ chồng tương lai của tôi đã đồng ý để tôi gả cho Thanh Trạc. Còn cô, ngoan ngoãn ký vào tờ ly hôn này đi. Biết đâu tôi sẽ rộng lượng chia cho cô chút tiền chia tay. Đừng mơ tưởng nữa, tôi sẽ không ký đâu. Cô thật sự nghĩ loại đàn bà dơ bẩn như cô có thể bước chân vào cửa Cố ra sao? Nhờ hai mẹ con các người, trước đây tôi đúng là đã từng có một quá khứ không mấy tốt đẹp, nhưng kẻ thật sự dơ bẩn là các người. Lòng dạ các người còn dơ bẩn hơn tôi gấp trăm gấp ngàn lần. Cô thật sự nghĩ than vãn những điều này sẽ có người nghe sao? Tôi sẽ không ký đâu. Trừ khi Cố Thanh Trạc, anh ấy đích thân nói với tôi muốn ly hôn với tôi. Tôi chính là con dâu được Cố gia đích thân chọn đấy. Tôi muốn cô ly hôn. Thanh Trạc sẽ không nói giúp loại đàn bà dễ dãi như cô đâu. Người hãy từ bỏ ý định đó đi. Đàn bà dễ dãi, theo đúng nghĩa luật pháp thì ta mới là vợ hợp pháp của Cố Thanh Trạc. Đàn bà dễ dãi là để hình dung ngươi đấy. Ngươi thật là ngoan cố mà. Lâm Vãn Vãn là ai giả nhân giả nghĩa nói bản thân mình không xứng với Thanh Trạc. Sao hả? Bây giờ lại giả bộ không nổi nữa rồi. Lâm Vãn Vãn, ta nói cho ngươi biết, con dâu của ta chỉ có thể là Duyệt Duyệt. Bất kể ngươi có mục đích gì, tốt nhất là ký nhanh vào đơn ly hôn đi. Nếu không, ngươi sẽ không nhận được một đồng nào đâu. Ta nói lại lần nữa, trừ khi Cố Thanh Trạc đích thân nói với ta. Nếu không ta sẽ không ký đâu. Kính rượu mà không uống thì phạt rượu. Lâm Vãn Vãn, ta sẽ khiến ngươi hối hận. Dì ơi, dì cũng bị bệnh sao? Đứa nhỏ này sao lại tự mình đến đây? Lẽ nào lại là Lâm Duyệt Duyệt sai khiến? Dì ơi, xin lỗi, Tâm Bảo trước đây không nên đánh dì, nhưng Tâm Bảo phải nghe lời mẹ. Cái bánh ngọt nhỏ này ngon lắm, Tâm Bảo không nỡ ăn nên tặng cho dì ăn. Kỳ lạ là cậu bé là con của Lâm Duyệt Duyệt. Lẽ ra tôi phải ghét cậu ta mới đúng, nhưng tại sao lại vô thức muốn đến gần cậu ta? Dì không thích ăn sao? Dì ơi, Tâm Bảo là đứa trẻ hư. Không, dì rất thích. Tốt quá rồi, dì không trách Tâm Bảo nữa chứ? Vậy cháu có thể nói cho dì biết mẹ cháu đã nói gì với cháu không? Bởi vì ai cho con chạy đến đây? Đau mẹ.
Nó là con của ngươi mà. Sao ngươi có thể đối xử với nó như vậy? Chỉ vì nó là con của tôi, nên tôi muốn làm gì thì làm. Cục cưng còn không mau lại đây. Được thôi, bây giờ con dám không nghe lời rồi, phải không? Con hãy suy nghĩ cho kỹ đi, lại đây. Mẹ ơi đừng bỏ con. Con của Lâm Duyệt Duyệt. Lẽ ra mình không nên lo làm gì. Nhưng tại sao nhìn thấy những điều này, mình lại thấy khó chịu trong lòng. Thôi bỏ đi, điều quan trọng bây giờ là giữ được thai nhi trong bụng an toàn. Con trai, con tỉnh rồi. Có thấy khó chịu ở đâu không? Hôm qua, là ai đã đưa tôi vào bệnh viện vậy? Tôi đau đầu quá. Thư ký Tôn đâu? Tôi đi tìm bác sĩ. Bắt được kẻ hạ độc con chưa? Hạ độc? Ai hạ độc con? Ta nhớ hôm qua con ở khách sạn Tam Sinh. Chẳng phải bị người ta bỏ thuốc sao? Hôm qua mà con nói là năm nào? Dĩ nhiên là năm 2018 rồi. Bác sĩ, ông mau xem giúp. Con trai tôi hình như mất trí nhớ rồi. Bệnh nhân hồi phục tốt, đầu không bị bầm tím, cũng không bị va đập mạnh. Theo lý mà nói thì không nên mất trí nhớ. Mất trí nhớ? Thanh Trạc. Thật ra bây giờ là năm 2024 rồi, tạm thời chưa tìm ra nguyên nhân. Tôi đề nghị trước tiên cứ quan sát thêm. Có thể là do bị kích động. Đợi hồi phục lại là được. Cũng có khả năng cả đời cũng không hồi phục được. Dù sao thì não người là một cơ quan rất phức tạp. Mất trí nhớ? Mất trí nhớ giờ phải làm sao? Con gái ngốc. Mất trí nhớ cũng tốt. Mất trí nhớ rồi, nó sẽ không nhớ. Lâm Vãn Vãn nữa. Thanh Trạc, ta sẽ chăm sóc chàng thật tốt. Ở bên cạnh chàng. Mẹ. Bọn họ là vợ và con của con đó. Con đã kết hôn rồi sao? Đúng vậy. Chuyện này nói ra thì dài. 6 năm trước, tức là năm 2018, con quả thật bị người ta bỏ thuốc hãm hại. Là Duyệt Duyệt nhẫn nhục cứu con. Sau đó hai người kết hôn, còn sinh Tâm Bảo. Đứa trẻ ngoan ngoãn này nữa. Chàng không nhớ ta sao? Ta là Duyệt Duyệt đây. Đây là Tâm Bảo, con của chúng ta, năm nay 5 tuổi rồi. Chàng yên tâm, ta và Tâm Bảo sẽ luôn ở bên chàng. Chàng nhất định sẽ khỏi. Tại sao ta lại vô thức tránh né nàng ta? Đứa trẻ này trông có vẻ thân thiết hơn người phụ nữ này nhiều. Mẹ, con muốn xem giấy đăng ký kết hôn của chúng con. Cái thằng này, ngay cả mẹ cũng không tin. Mẹ còn gạt con sao? Ta bây giờ sẽ cho người đi lấy giấy chứng nhận cho con. Không cần, để thư ký Tôn đi lấy là được. Thư ký Tôn, cậu ấy đã từ chức rồi. Từ chức? Sao cậu ấy lại từ chức được? Vốn ta cũng không muốn nói với con. Cậu ấy trước đây lén lút liên lạc với công ty khác, bị con biết được. Cậu ấy ngại ở lại nữa, liền rời khỏi Vạn Thành, đến nơi khác phát triển rồi. Sao có thể? Tiểu Tôn quen biết ta lâu như vậy, không phải người như vậy. Mẹ, điện thoại của con đâu? Ở đây. Điện thoại cũ của con đó, vì tai nạn xe đã bị cán nát rồi. Cái điện thoại mới này con cứ dùng tạm đi. Bây giờ con phải nghỉ ngơi cho khỏe. Vợ với con trai còn đang chờ con chăm sóc đó. Ba, Tâm Bảo muốn ba mau khỏe lại. Hôm nay dù phải dùng bất cứ thủ đoạn gì, tôi cũng phải lấy được giấy đăng ký kết hôn của Thanh Trạc và Lâm Duyệt Duyệt, tiện thể làm luôn cả giấy ly hôn của nó và Lâm Vãn Vãn. Đúng là trời giúp Lâm gia ta rồi. Cố Thanh Trạc lúc này lại mất trí nhớ. Tôi biết ngay Lâm gia chúng ta sẽ không thua. Thôi đi, nếu không có tôi và Duyệt Duyệt thì Lâm Tụ Thất ông còn không biết đang ngủ ở gầm cầu nào đâu. Đúng, đúng rồi vợ, tất cả đều nhờ vào em. Ba, còn có con nữa. Bây giờ con chính là Cố phu nhân do Cố gia chỉ định. Ba cũng phải tôn trọng con một chút chứ. Không vấn đề gì, Cố thiếu phu nhân. Đúng rồi Duyệt Duyệt, nói với con một chuyện nghiêm túc. Bây giờ con và Cố Thanh Trạc rốt cuộc ở chung thế nào rồi? Mẹ đừng nhắc tới nữa. Nếu không có Tâm Bảo ở đó thì anh ấy căn bản không thèm để ý đến con. Vậy thì con phải nhanh tay lên đấy, nhân lúc nó đang mất trí nhớ, mau chóng giữ lấy nó đi. Chờ con và nó có con của mình rồi thì sẽ không cần phải nuôi đứa bé do Lâm Vãn Vãn sinh ra nữa. Mẹ tưởng con không muốn sao? Bây giờ tuy anh ấy mất trí nhớ, nhưng đối với con vẫn rất lạnh nhạt. Con biết làm thế nào? Đàn ông đối với đàn bà chẳng qua cũng chỉ có chút tâm tư đó thôi. Con cứ chờ nó tĩnh dưỡng cơ thể khỏe lại rồi thì dùng chút thủ đoạn nhỏ với nó.
Giống như năm xưa chúng ta đã làm với Lâm Vãn Vãn, chẳng phải được rồi sao? Nhưng mà mẹ làm như vậy, mẹ của Cố Thanh Trạc sẽ... Con đã có con với cậu ta rồi, cậu ta còn có thể nói gì nữa? Cố gia đề phòng mình đúng là nghiêm ngặt thật. Nhiều ngày rồi mà vẫn chưa tìm được Cố Thanh Trạc ở đâu. Nói không chừng đã chuyển sang bệnh viện khác rồi. Thanh Trạc, anh nhất định phải bình an. Thanh Trạc, Thanh Trạc. Tốt quá rồi, anh không sao rồi. Xin lỗi, em sai rồi. Trước đây đều là do em quá tùy hứng, khiến anh bị thương. Em suýt nữa đã hối hận cả đời. Cô là ai vậy? Tôi là Lâm Vãn Vãn. Em là Thanh Trạc. Thanh Trạc, cô ta là chị tôi, vừa bị bệnh, cũng đang nằm viện ở đây. Lâm Vãn Vãn, tôi vẫn gọi cô một tiếng chị, thì xin cô tự trọng. Xin cô đừng đến quấy rầy tôi và Thanh Trạc nữa, làm hại anh. Thanh Trạc, không phải như cô ta nói. Thanh Trạc, chúng ta đi thôi. Thanh Trạc, năm đó chính là cô ta bất chấp tình tỉ muội mà hạ độc ta. Nhưng ta cũng vì chuyện này gặp được anh, tri kỷ cả đời của ta. Sau này chúng ta đừng giao du với cô ta nữa, cũng đừng so đo với cô ta nữa được không? Chẳng lẽ là cô ta hạ độc Lâm Duyệt Duyệt? Nghĩ đến những điều này, đầu ta lại đau quá. Lâm tiểu thư, xin tự trọng. Cố gia chúng tôi luôn đối xử tốt với mọi người, chuyện trước kia sẽ không so đo nữa. Nhưng nếu cô còn tiếp tục không biết liêm sỉ, bám giết không tha, tôi sẽ dùng pháp luật cho cô biết hậu quả. Duyệt Duyệt, đưa chồng con đi. Vâng, cố phu nhân. Vâng, mẹ. Tôi tự đi được. Vậy anh đi từ từ thôi. Lâm Duyệt Duyệt rõ ràng là vợ trên giấy đăng ký kết hôn của mình, nhưng tại sao mình lại bài xích sự thân mật của cô ấy như vậy? Chắc là do mất trí nhớ rồi. Đợi khôi phục trí nhớ sẽ ổn thôi. Lâm Vãn Vãn, cô thật không biết xấu hổ. Thanh Trạc không thèm để ý đến cô nữa, cô còn quyến rũ nó. Thanh Trạc, anh ấy không nhớ mình nữa rồi. Thanh Trạc đã đồng ý ly hôn với cô rồi. Cô tự lo liệu đi. Vãn Vãn, cô không sao chứ? Cố Minh ca, sao anh lại ở đây? Xin lỗi, anh về trễ rồi, khiến em phải chịu nhiều khổ cực như vậy. Xin lỗi, Cố Minh ca. Năm đó tuy là tôi bị người khác tính kế, nhưng chung quy vẫn là tôi phụ anh, mới khiến anh ở nước ngoài không chịu quay về. Vãn Vãn, anh đã nghĩ thông rồi. Bao nhiêu năm qua, trong lòng anh vẫn luôn không quên được em. Lần này anh trở về là đặc biệt đến tìm em. Bây giờ anh đã có đủ năng lực để bảo vệ em có muốn đi cùng anh không? Rời khỏi nơi này. Cố Minh ca, em đã kết hôn rồi, không sao cả. Hai người không phải đã ly hôn rồi sao? Hơn nữa, tên khốn Cố Thanh Trạc đó, mấy tháng sau anh ta sẽ cùng Lâm Duyệt Duyệt tổ chức hôn lễ đấy. Cái gì? Em còn chưa biết sao? Cả top tìm kiếm đều là tin tức của bọn họ. Vãn Vãn, đã như vậy rồi, tiếp tục kiên trì còn có ý nghĩa gì nữa? Vãn Vãn, bây giờ em còn đang mang thai, nhất định đừng kích động quá. Cố Minh ca, em vẫn muốn giữ đứa bé này. Anh hiểu em. Anh nhất định sẽ cùng em nuôi dưỡng đứa bé này thật tốt. Cùng anh ra nước ngoài đi, được không? Em nhất thời không thể đưa ra quyết định này. Không sao cả, ta có thể đợi. Khoảng thời gian này cứ để ta chăm sóc nàng thật tốt nhé. Cảm ơn huynh, Cố Minh ca. Thật kỳ lạ, tại sao ta lại đối với tỷ tỷ của Lâm Duyệt Duyệt lại có cảm giác thân thiết như vậy, giống như Tâm Bảo vậy? Không, cảm giác này thậm chí còn mãnh liệt hơn cả với Tâm Bảo. Thanh Trạc, uống nước. Con làm cái gì mà hốt hoảng vậy? Chỉ là một cốc nước thôi mà, cần gì phải đánh con chứ? Tâm Bảo, lại đây để mẹ xem nào, tay có sao không? Tâm Bảo, lần sau không được chạy lung tung nữa, cẩn thận ngã đấy. Tâm Bảo, lại đây để ba xem có sao không. Ba, con không sao. Chuyện gì vậy? Sao con nó lại có nhiều vết thương thế này? Đều là do cô đánh sao? Nói đi. Xem ra con chưa từng nuôi dạy con cái. Trẻ con ở tuổi này nghịch ngợm lắm, chạy nhảy lung tung, va chạm là chuyện bình thường. Đúng,
Tôi vừa đánh nó, cũng là sợ sau này nó bị ngã đau hơn. Nếu cô không chăm sóc tốt, tôi có thể cho bảo mẫu chăm. Trước đây tìm bao nhiêu bảo mẫu, con đều không vừa ý. Bình thường con lại bận, đều là Duyệt Duyệt chăm con đừng trách nó nữa. Vừa hay dạo này tôi rảnh, tôi sẽ tự mình chăm Tâm Bảo. Chuyện này không ổn đâu. Bệnh của con vẫn chưa khỏi, chăm con là việc tốn sức lắm. Đúng vậy, huynh cần phải nghỉ ngơi nhiều hơn. Ta chỉ bị mất trí nhớ thôi, nhưng ta không có ngốc. Các người rốt cuộc có chuyện gì giấu ta? Bác sĩ đã dặn huynh phải bớt lo nghĩ, nghỉ ngơi nhiều, như vậy mới có lợi cho việc hồi phục. Xem ra phải liên lạc với Tiểu Tôn mới có thể biết được toàn bộ sự thật. Nhưng bọn họ lại tìm mọi cách ngăn cản ta. Vậy là đúng rồi. Thanh Trạc, con đừng nghĩ nhiều nữa, nghỉ ngơi cho khỏe đi. Cố gắng trước hôn lễ hồi phục sức khỏe. Hôn lễ gì? Ta và nàng chẳng phải đã kết hôn rồi sao? Con lại quên rồi. Trước đây hai người chỉ đăng ký kết hôn thôi, nhưng con luôn bận, vẫn chưa tổ chức hôn lễ. Duyệt Duyệt đúng là cô gái tốt, bằng lòng chịu thiệt thòi lấy con. Nhân dịp con nghỉ phép, chúng ta sẽ tổ chức hôn lễ để khỏi làm Duyệt Duyệt ở ngoài bị người ta chỉ trỏ. Trước tiên cứ chiều theo họ, đợi xuất viện rồi tính sau. Vậy chúng tôi không làm phiền con nữa, phải ngoan ngoãn ở đây với ba, nghe lời, biết chưa? Vâng. Chuyện trước kia ta không truy cứu. Có phải cô là mẹ của Tâm Bảo không? Ta cũng không quan tâm, nhưng Tâm Bảo là cháu ruột của ta. Nếu cô còn đối xử với nó như vậy, thì cô cút khỏi Cố gia cho ta. Mẹ, con biết lỗi rồi, con không dám nữa đâu. Tự lo liệu đi. Mụ gia đáng ghét. Đợi làm đám cưới xong, mang thai con của Thanh Trạc, bà với cái thứ con hoang đó, ta đều sẽ từng bước loại bỏ. Ba, chúng ta cùng đi thăm dì được không? Dì? Dì nào? Con đưa bà đi. Chào. Xin hỏi, ba, tên vô lương tâm nhà anh còn mặt mũi đến đây sao? Cố tổng tìm tôi có việc gì sao? Lời hắn vừa nói là ý gì? Cái gì mà tôi là kẻ phụ tình? Chúng ta quen nhau sao? Dĩ nhiên là chúng ta quen nhau rồi. Tôi là chị gái của vợ anh mà. Cố tổng tìm tôi là muốn tôi chúc phúc cho anh sao? Tiếc là tôi mấy hôm nữa sẽ xuất ngoại, không có phúc phận tham dự đám cưới của hai người rồi. Dù trước đây gặp bao nhiêu trắc trở, tôi đều tin rằng con người có thể chiến thắng số phận, tin rằng bản thân nhất định có thể dựa vào nỗ lực để thay đổi tất cả. Nhưng Cố Thanh Trạc, anh đã cho tôi biết, số phận chính là số phận. Dù tôi có cố gắng thế nào, tôi cũng không thể nào ở bên anh được. Cố tổng, mời về cho. Dì sắp xuất ngoại sao? Tạm thời không về nữa. Con về với ba đi. Dì mệt rồi, muốn nghỉ ngơi. Cố Minh ca, em đã nghĩ kỹ rồi. Nếu đến ngày cưới mà anh ấy vẫn không nhớ ra em, thì em sẽ đi cùng anh xuất ngoại, sẽ không quay về nữa. Được, anh đi đặt vé máy bay. Nghe lời họ nói, chắc chắn mình và Lâm Vãn Vãn có gì đó. Nhưng mà, ba, con thích gì đó, ba cưới gì ấy được không? Đứa trẻ ngốc. Nói gì ngốc vậy? Con đã có mẹ rồi. Tâm Bảo cảm thấy bà ấy không phải mẹ con. 3 tháng sau. Đi thôi, còn 2 tiếng nữa máy bay sẽ cất cánh. Vậy là cuối cùng số phận vẫn sắp đặt cho mình rời đi. Đi thôi. Khung cảnh lễ cưới. Qua hôm nay, mình chính là phu nhân của người giàu có nhất Vạn Thành. Không ai có thể lay chuyển được vị trí của mình. Cố phu nhân, sau này chúng ta chính là người một nhà rồi. Mong sau này được bà chiếu cố nhiều hơn. Được thôi, đối với Thông gia, Cố gia chúng tôi giúp đỡ cũng là điều nên làm. Được, Duyệt Duyệt chính là con gái cưng của tôi. Sau này nhờ bà chiếu cố con bé nhiều hơn. Đã gả vào Cố gia rồi, chúng tôi tất nhiên sẽ không bạc đãi Duyệt Duyệt đâu. Hơn nữa, nó còn là mẹ của cháu trai tôi, là đại công thần của Cố gia chúng tôi.
Anh, việc này để em làm thay anh cho. Anh đi nghỉ ngơi đi. Hiểu chuyện ghê. Vậy lát nữa em cứ theo yêu cầu của người dẫn chương trình mà đổi slide ảnh là được. Anh đi thong thả nhé. Cũng may là vì chuẩn bị video cầu hôn cho sếp tổng nên mình đã lưu lại kha khá ảnh. Cố Thanh Trạc tiên sinh, anh có đồng ý Lâm Duyệt Duyệt tiểu thư trở thành vợ của anh không? Tương lai, dù bệnh tật hay khỏe mạnh, dù nghèo khó hay giàu sang, anh đều sẽ yêu thương cô ấy, chăm sóc cô ấy cho đến cuối đời hay không? Thanh Trạc, chuyện gì vậy? Mất điện rồi sao? Chỉ đèn tắt thôi, còn lại không sao cả. Mọi người mau nhìn màn hình lớn kia, đó chẳng phải là ảnh chụp chung của Cố tổng sao? Kỳ lạ thật, người phụ nữ bên cạnh anh ta là ai vậy? Không phải cô dâu. Ai làm chuyện này vậy? Tắt nó đi cho tôi. Người phụ trách hôn lễ đâu? Sao lại thế này? Làm ăn kiểu gì vậy? Lão đại, lão đại, vợ thật của anh, người phụ nữ đã cứu anh 6 năm trước, còn là mẹ của Tâm Bảo, chính là Lâm Vãn Vãn đó. Bọn họ vì lợi ích của mình mà lừa gạt anh đó. Tiểu Tôn, cậu nói gì vậy? Lão đại, anh nhất định phải nhớ lại, phải là chính mình đó. Cái thứ nói nhăng nói cuội này, lôi ra ngoài cho tôi. Khoan đã. Con chỉ là mất trí nhớ thôi, chứ con không có ngốc. Người đang nói chuyện với con là người bạn tốt nhiều năm của con. Hôn lễ hủy bỏ. Vợ tôi là Lâm Vãn Vãn, chứ không phải là Lâm Duyệt Duyệt. Vãn Vãn hôm nay xuất ngoại. Thư ký Tôn, chuẩn bị xe đến sân bay. Vâng. Lão đại, cuối cùng anh cũng nhớ ra rồi. Không uổng công tôi cả tháng nay trốn đông trốn tây để truyền tin cho anh. Cuối cùng cũng vào ngày lịch sử trọng đại này mà đánh thức ký ức ngủ quên bấy lâu của anh. Lão đại, anh nói đi. Anh mau nói đi. Tôi thể hiện thế nào? Tiểu Tôn, nếu ngươi có thể đuổi kịp, ta cho ngươi nghỉ phép hưởng lương 2 năm. Nhanh lên. Được thôi. Vì tự do. Không, vì hạnh phúc. Ta biết ngươi sẽ còn tới tìm ta, bảo ngươi giải quyết Lâm Vãn Vãn. Người của ngươi làm hỏng việc rồi, còn làm con trai ta bị thương. Lần này phải giúp ta. Không vấn đề gì. Vậy điều kiện của ta ngươi không có lựa chọn. Theo ta được biết, Thanh Trạc đã điều tra việc năm xưa được kha khá rồi. Nếu ngươi không giúp ta, sớm muộn gì cũng bị lôi ra ánh sáng. Được, các điều kiện khác đều dễ nói, nhưng nhất tâm nhất định phải mang họ Cố. Đi theo dõi, báo cáo tình hình bất cứ lúc nào, nghe theo chỉ thị của ta. Vãn Vãn, Lâm Vãn Vãn. Tiên sinh, chào ngài, xin hỏi tôi có thể giúp gì ngài không? Xin hỏi chuyến bay đến nước A đã cất cánh chưa? Đã cất cánh rồi. Vậy phiền cô giúp tôi đặt một vé máy bay nhanh nhất đến nước A được không? Được tiên sinh. Cố Thanh Trạc, sao vậy? Vừa mới cưới đã muốn đi hưởng tuần trăng mật ở nước ngoài rồi. Vãn Vãn. Xin lỗi, Vãn Vãn. Tôi đã nhớ ra tất cả rồi. Thôi nào, buông ra đi. Tôi sắp thở không nổi rồi. Xin lỗi, Vãn Vãn. May mà em chưa đi, nếu không anh sẽ hối hận cả đời. Không phải chứ? Không phải. Đường đường là tổng giám đốc Nhất Tâm lại khóc trước mặt mọi người. Nếu để nhân viên của anh thấy, chắc chắn sẽ cười rụng răng mất. Sao vậy, Vãn Vãn? Tôi vẫn không quên được anh ấy. Cố Minh ca, cho dù sau này anh ấy không còn nhớ tới tôi nữa, tôi cũng muốn lần cuối cùng vì bản thân mình mà tranh đấu một lần.
Xin lỗi. Em đã suy nghĩ kỹ rồi chứ? Quả nhiên, em vẫn như xưa. Nhưng mà, đây mới là Vãn Vãn mà anh thích. Rất vui, vì em đã trở lại là chính mình. Nhưng anh vẫn sẽ đợi em. Cố Minh ca, anh xứng đáng có người tốt hơn. Đừng lãng phí thời gian cho tôi nữa. Anh tình nguyện. Được rồi, vậy tôi đi trước đây, giữ liên lạc nhé. Hoan nghênh phu nhân tổng giám đốc trở lại. Đừng có lắm mồm. Lão đại, dạo này ngay cả tôi cũng phải chịu nhiều ấm ức. Vãn Vãn tỷ chắc chắn còn chịu nhiều ấm ức hơn. Anh nhất định phải thay chúng tôi đòi lại công bằng. Đi. Chuyện gì thế này? Con vịt đến miệng rồi lại bay mất. Đừng khóc nữa. Ngay cả một người cũng không trông chừng được. Giữ người lại làm gì? Xin lỗi phu nhân. Thật sự không ngờ tới thư ký Tôn lại lắm trò như vậy. Cút. Vậy, cố phu nhân, hôn lễ này, bà thấy Thanh Trạc đã khôi phục trí nhớ rồi. Hôn lễ này, tôi e là không thể tổ chức được nữa. Tất cả đều tại Lâm Vãn Vãn đó. Đúng là tại nó. Nếu không phải tại nó, thì Thanh Trạc sao lại rời bỏ Duyệt Duyệt của chúng ta chứ? Cố phu nhân, Lâm Vãn Vãn cũng là con gái tôi. Vậy thì chúng ta dù sao vẫn là thông gia, bà thấy. Có phải không? Người cũng xứng gọi là cha của Vãn Vãn sao? Cố tổng, Lâm Duyệt Duyệt, Lâm gia các người dám trong lúc tôi mất trí nhớ liên kết lại lừa tôi. Các người đã chuẩn bị sẵn sàng để trả giá chưa? Cố tổng, ngài nghe tôi giải thích đã. Thư ký Tôn, từ ngày mai trở đi, toàn bộ Vạn Thành không được phép xuất hiện bất kỳ tin tức gì về Lâm gia nữa. Vâng, cố tổng. Cố tổng, ngài, xin ngài hãy tha cho chúng tôi. Cầu xin ngài, chúng tôi đều nghe. Cố phu nhân sắp xếp làm việc thôi. Cô im miệng cho tôi. Cố tổng, ngài hãy nể tình, tôi đã sinh tâm bảo cho ngài. Tha cho gia đình chúng tôi đi. Lâm Vãn Vãn, mày dám đánh tao? Cái tát này là vì bản thân tôi, còn vì con tôi, Tâm Bảo, vì Thanh Trạc, tát thêm cô mấy cái nữa. Ung Lệ, năm đó bà lừa tôi, đứa bé đã mất. Bỏ đứa bé ở cửa trại trẻ mồ côi để nó tự sinh tự diệt. Tội của bà là gián tiếp sát hại mạng người. Lâm Tụ Thất, Ung Lệ, từ nay về sau tôi sẽ không bao giờ giúp các người che giấu bất kỳ tội ác nào nữa. Các người phải trả giá cho tất cả những gì mình đã làm. Vãn Vãn, con hãy giúp ba thêm một lần nữa đi. Chỉ một lần thôi, cầu xin con. Đồ con gái bất hiếu. Biết thế, đã không nên nuôi mày lớn đến chừng này. Người đâu? Đưa bọn họ đến nơi nên đến. Tôi không muốn. Tôi không muốn. Lâm Vãn Vãn, họ là cha mẹ chị em của cô đấy. Sao cô có thể nhẫn tâm như vậy? Mẹ, những lời hay ý đẹp vẫn là mẹ nói giỏi nhất. Ý con là gì? Sao con lại nói chuyện với mẹ như vậy? Năm đó nếu mẹ không nhất quyết tranh giành quyền lực với ba con, thì sao lại tạo cơ hội cho người ngoài hại ba con được? Bao nhiêu năm rồi, mẹ thật sự một chút cũng không biết hối cải. Mẹ vẫn muốn dùng chiêu trò đã dùng với ba con để khống chế con sao? Nếu không phải tại mẹ, con và Vãn Vãn sao phải chịu nhiều khổ sở như vậy? Đây cũng là do thư ký Tôn điều tra ra. Sao hả? Cả con cũng muốn đuổi mẹ ra ngoài sao? Dĩ nhiên là không. Mẹ là mẹ của con chỉ mua cho mẹ một tấm vé máy bay đi hải đảo. Khoảng thời gian này, mẹ đã lo lắng cho con trai quá nhiều rồi, nên đi du lịch, thư giãn một chút. Đồ nghịch tử, tập đoàn Nhất Tâm sẽ bị con hủy hoại mất. Mẹ, con chỉ muốn mẹ ra ngoài thư giãn thôi. Bình tĩnh lại một chút, đợi con lôi ra từng kẻ năm xưa, rồi sẽ đón mẹ về. Thanh Trạc, nghe mẹ nói, con không đấu lại Vương tổng đâu. Còn cô gái Lâm Vãn Vãn này, toàn thân vết nhơ, cô ta không xứng bước vào Cố gia chúng ta. 6 năm trước, chính là con và Vãn Vãn cùng bị hãm hại. Tâm Bảo chính là con ruột của con và Vãn Vãn. Mẹ, chẳng lẽ mẹ nghĩ con không xứng làm người Cố gia sao? Biết sự thật thì sao chứ? Tất cả mọi người chỉ có thể nhìn thấy vết nhơ của cô ta, hoàn toàn không xứng bước vào cửa Cố gia chúng ta. Mẹ con đã cho người phát thông cáo báo cho các phương tiện truyền thông lớn. 6 năm trước người đàn ông gian díu với Vãn Vãn chính là con, và con cũng đã công khai quan hệ của chúng con. Nếu bọn họ còn nói này nói nọ,
thì đó chính là bất kính với con, với Cố gia. Còn về Vương tổng, bao nhiêu năm qua tâm cơ, ông ta chẳng phải là muốn đoạt quyền sao? Mẹ yên tâm, con không thể nào cho ông ta cơ hội đó. Hơn nữa, ông ta cũng sẽ phải trả giá cho tất cả những gì mình đã làm. Con điên rồi sao? Cơ nghiệp mấy đời của Cố gia sẽ tiêu tan trong tay con mất. Mẹ, chúc mẹ thượng lộ bình an. Thư ký Tôn, phu nhân mời. Nghịch tử, đồ nghịch tử. Mấy năm nay đã để em chịu khổ rồi. Từ hôm nay trở đi, chúng ta nhất định sẽ rất hạnh phúc bên nhau. Tâm Bảo, Tâm Bảo. Thanh Trạc, đó là ai? Tại sao lại đưa Tâm Bảo đi? Lão đại, xảy ra chuyện gì vậy? Vừa rồi đột nhiên có mấy người áo đen bám theo tôi khó khăn lắm mới xử lý được. Tôi nghĩ ở đây có thể cũng đã xảy ra chuyện gì nên tôi lập tức chạy đến. Tâm Bảo bị người ta bắt đi rồi. Cái gì? Tôi sẽ phái người đi tìm ngay. Thanh Trạc, rốt cuộc là ai vậy? Gia đình ba người chúng ta vừa mới đoàn tụ, tại sao hắn lại hãm hại chúng ta như vậy? Xin lỗi Vãn Vãn, là tôi quá sơ suất, không chăm sóc tốt cho em và con. Bọn chúng nhắm vào tôi, chắc chắn là có mục đích khác. Ta nghĩ bọn họ sẽ liên lạc với ta sớm thôi. Nghe nói thằng nhãi nhà ngươi muốn lật lại sổ sách cũ. May mà ta tai mắt nhiều. Vương Đức Phát, là ngươi bắt cóc con ta phải không? Ngươi rất thông minh. Vậy ngươi đoán xem, ta tiếp theo muốn làm gì? Ngươi muốn cái gì? Tiền hay quyền? Ta muốn ngươi sáng mai 8 giờ một mình đến sau núi để kết thúc mọi chuyện. Ta cảnh cáo ngươi, tự mình đến cũng không được báo cảnh sát. Ta đã xử một người lớn tuổi của Cố gia rồi, không ngại xử thêm một đứa nhỏ đâu. Vãn Vãn, Vãn Vãn. Bác sĩ, thế nào rồi? Không có gì đáng ngại, nhưng cô ấy đã có thai. Về sau không thể nào chịu được sự kích động như vậy nữa. Cái gì? Ngươi nói nàng mang thai con của chúng tôi, phải? Lão đại, Tâm Bảo bên đó, tôi mang người qua đó. Không được. Hắn bảo ta tự mình đi. Người đông sẽ đánh rắn động cỏ. Tôi tự mình đi tới trước. Ngươi dẫn người ở xa xa, phía sau đi theo, chờ thời cơ hành động. Nhưng như vậy ngươi sẽ gặp nguy hiểm. Những năm này, ta nợ Vãn Vãn và Tâm Bảo quá nhiều. Ta cảm thấy ta nên gánh vác trách nhiệm gia đình. Không sao, tôi sẽ tùy cơ ứng biến. Vương Đức Phát, ta tới rồi. Ngươi nên xuất hiện rồi chứ. Người đâu, lấy mạng hắn cho tôi. Lão đại, lão đại, những kẻ mai phục xung quanh đã được xử lý rồi. Ngươi thế nào rồi? Mau báo cảnh sát. Lão đại, giao bọn chúng cho cảnh sát. Lão đại, ba. Lâm tiểu thư, đừng la lớn, giữ sức để sinh con, cứ làm theo tôi. Đau quá. Hít vào thở ra. Hít vào, thở ra, hít vào đi. Chúc mừng Lâm tiểu thư đã sinh hạ một tiểu công chúa. Bác sĩ, máu cuống rốn cứu Tâm Bảo của tôi. Yên tâm, chúng tôi đã giữ lại máu cuống rốn, sẽ chuẩn bị phẫu thuật cho Tâm Bảo ngay. Lâm tiểu thư, không ổn rồi, sản phụ có dấu hiệu xuất huyết ồ ạt, mau chuẩn bị cấp cứu. Tỉnh rồi sao? Có thấy khó thở gì không? Đúng rồi, bác sĩ, chồng tôi thế nào rồi? Còn Tâm Bảo của tôi nữa, còn đứa bé vừa sinh nữa. Yên tâm, ca phẫu thuật của Tâm Bảo rất thuận lợi, chỉ là cần thời gian để hồi phục. Còn đứa bé vừa sinh của cô, sinh non 1 tháng,
đang nằm trong lồng kính, nhưng các chỉ số sinh lý đều ổn định. May quá, con tôi không sao rồi. Vậy chồng tôi thì sao? Anh ấy thế nào rồi? Bác sĩ, có ý gì thế? Chẳng lẽ anh ấy không qua khỏi sao? Lão đại đã đến bệnh viện rồi. Anh nhất định phải cố gắng lên. Vãn Vãn, anh đã cứu được con của chúng ta rồi. Em yên tâm, bác sĩ nhất định phải cứu anh ấy. Tôi xin bác sĩ đấy. Yên tâm, chúng tôi sẽ dốc toàn lực cứu chữa. Cái gì? Thanh Trạc, anh ấy, mau đưa tôi đi gặp anh ấy. Thiếu phu nhân yên tâm. Lão đại đã thoát khỏi nguy hiểm tính mạng rồi. Thiếu phu nhân đừng lo lắng, thiếu phu nhân còn có con mà. Nếu đã thoát khỏi nguy hiểm tính mạng, tại sao không cho tôi đi gặp huynh ấy? Lão đại, anh ấy. Cố tiên sinh trước đây từng bị thương, cộng thêm lần này bị thương khá nghiêm trọng, nhất thời khó mà tỉnh lại. Huynh ấy nhất định sẽ tỉnh lại. Thiếu phu nhân nhất định phải giữ gìn sức khỏe của mình. Yên tâm đi. Huynh ấy làm tất cả những điều này đều là vì muốn giữ gìn gia đình này. Ba, sao ba còn chưa tỉnh dậy? Mặt trời chiếu đến mông rồi. Thanh Trạc, đây là lần đầu tiên anh gặp con gái của chúng ta. Nó còn chưa có tên đâu. Nó vẫn đang đợi anh dậy đặt tên cho nó đấy. Anh xem, nó còn đang trách anh không để ý đến nó kia. Cố Thanh Trạc, con không thể không có cha. Nếu anh còn không tỉnh lại, tôi sẽ... Nàng dám. Mẹ ơi, ba tỉnh rồi.